Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái phần rất là quan trọng trong cái vấn đề về Photoshop, đó là bút. Các bạn nhớ nhé. Và cái công cụ bút thì mình ký hiệu là phím B. Các bạn sẽ ghi cho mình là ký hiệu phím B. Và trước khi làm điều đấy thì mình sẽ tạo ra một cái khổ giấy cho các bạn. Cái bút thì nó sẽ giúp ích cho chúng ta rất là nhiều thứ, nên là các bạn sẽ chọn cho mình một cái kích thước khổ giấy là 800 nhân với lại 800. Độ phân giải thì mình sẽ để là 150 và hệ thống RGB nha. Và tất nhiên là tính vào đơn vị là pixel rồi. Rồi, sau khi mà đã làm xong thì bây giờ thì cái công cụ B của chúng ta là như thế nào thì chúng ta sẽ tích vào đây. Đây là B đây. Và khi tích vào B thì các bạn sẽ nhìn thấy ngay trên thanh thuộc tính của chúng ta nó có sự khác biệt. Chúng ta có thể ấn F, F, F. Đó, được chưa? Rồi, sau khi mà chọn vào cái công cụ bút B xong đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái thanh thuộc tính của mình nó nằm ngang nha. Thì đây là cái thuộc tính của bút của chúng ta. Nó có những cái bút được quản lý theo hệ thống là folder đựng tài liệu đấy. Đó, các bạn nhìn ra sổ xuống thì nó sẽ như này. Và tất nhiên là khi mà mình muốn cho nó nhỏ lại thì nó sẽ như này. Đó, rất là đơn giản như vậy thôi. Và tất nhiên là cái vấn đề basic của các bạn thì nó sẽ có một cái bút thứ nhất là hình tròn đây và hình tròn này. Thì mình gọi nôm na tất cả những giá trị đấy là gọi là bút cứng và bút mềm. Nhưng trước tiên thì mình sẽ chọn một cái đầu bút đã. Mình sẽ chọn vào một cái đầu bút như này. Đó, bút này được chưa? Và sau khi chọn bút này xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần ở biểu tượng này nó có phần size là 59 và độ HDID là 100. 59 chính là độ to nhỏ của đầu bút của chúng ta. Còn HDID chính là độ mềm và độ cứng của đầu bút của chúng ta. Lúc này thì mình sẽ lập ra một layer mới và mình sẽ chọn cho các bạn một cái màu sắc. Ví dụ các bạn có thể chọn một cái tông màu nâu vàng. Được chưa? Và việc của chúng ta là bút của chúng ta thì vẽ ra thôi. Nên là chúng ta chỉ việc cầm và chúng ta vẽ ra. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy bút nó cứng nên là các đường nét cạnh của nó sẽ rất là sắc. Nhìn thấy không ạ? Và tiếp theo nữa là mình có thể chọn cho nó một cái đầu bút nó to lên. Rồi mình cũng có thể là chọn một cái đầu bút to hơn nữa. Đó. Đấy nhá, chọn đầu bút to nhỏ là các bạn sẽ chọn như vậy. Và tất nhiên trong giá trị về cái giá trị đầu bút đấy thì mình có thể dùng cái phương pháp như sau là mình có thể chuột phải thẳng vào màn hình. Ngay tức nó xuất hiện cái bút của chúng ta nó kéo nha. Đây là nhỏ này, chuột phải này kéo to này này. Rồi chuột phải này kéo to nữa này. Đó, nên các bạn nhìn nhá. Nó sẽ có những cái giá trị để chúng ta có thể lựa chọn. Được không ạ? Alo, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ rồi. Dạ rồi thầy. Ok, vậy thì cái giá trị đầu bút của chúng ta là chúng ta hiểu về to nhỏ điều chỉnh đầu bút ra sao rồi. Để chuột phải vào màn hình. Còn loại thứ hai, cái điều chỉnh đầu bút đấy thì người ta sử dụng cái phương pháp là các bạn giữ chặt phím Alt trên bàn phím giúp mình. Và tất nhiên là bạn sẽ có một cái chuột phải. Chuột phải của chúng ta di sang bên đây phải là to và di sang tay trái thì là nhỏ. Vậy thì chúng ta có thể điều tiết được cái đầu bút của chúng ta rất là dễ dàng. Đó. Ok, thu nhỏ lại xíu nữa như này. Đó, ok. Đấy là một trong những cái tư duy của chúng ta có thể làm như thế này được. Rồi tiếp theo giá trị của chúng ta đã là gì ạ? Chúng ta có một cái thuộc tính phần HDID. HDID là 100% thì là cứng. Đấy, cái đường biên, đường mép của nó, cái vị trí chỗ này của chúng ta rất là sắc nét. Đấy ạ. Tôi thu nhỏ đầu bút tôi chỉ cho bạn đây. Cái chính là cái này đây. Đây ạ. Cái cạnh của nó rất là sắc nét. Được chưa? Nhưng cũng là tiêu chí đây, tôi phóng to ra và tôi đặt cái HDID nó rơi giá trị là về 0 thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái đường biên của nó sẽ rất là mềm nhá. Vậy thì để muốn biến từ bút cứng trở thành bút mềm thì người ta làm bằng cách nào thì rất là đơn giản như này thôi. Các bạn chỉ cần chuột phải giữ phím Alt này, kéo sang phải là to, kéo sang trái là nhỏ và bạn giữ chuột nhé, ấn nút lên trên. Xuống dưới là rõ này, các bạn nhìn nhá. Và đẩy nút lên trên thì là nhòe này. Xuống dưới là cứng và lên trên là mềm. Đó, nhìn chưa? Tôi vẽ đây là có thể cứng lại. Thì nha, cái HDID của chúng ta có thể nha. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và đẩy lên trên này. Đấy, như này thì các bạn sẽ thấy rất cứng, nhưng mà từ đây thì tôi sẽ đẩy lên xuống dưới nữa này.
lên trên này, nhòe này. Đó, cùng là một đối tượng nhưng mà chúng ta có thể điều tiết được độ cứng và mềm của đối tượng. Rồi tiếp theo cái giá trị bút của chúng ta nó có một cái thuộc tính nữa là độ xoay của cái đầu bút. Vậy cái độ xoay của đầu bút này nó sẽ có tác dụng như cái nền tảng của chúng ta là khi mà chúng ta cầm đối tượng này chúng ta kéo bẹt lại. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái đường chuyển động của chúng ta và chúng ta tích một cái thì nó sẽ thành hình elip, được chưa? Đấy. Rồi các bạn có thể chọn vào hard disk là 100% thì bạn tích vào đây nó rất là cứng, được chưa? Nhưng lúc này các bạn muốn xoay cái đầu bút đi thì bạn có thể xoay như này cho tôi, thì lúc này nó sẽ xoay như này. Và tất nhiên là chúng ta sẽ xoay tùy theo mức độ của chúng ta là xoay sang bên tay trái, bên tay phải như thế nào đó là tùy các bạn nhé. Đó, tất nhiên thì đây là những cái mà chúng ta hiểu về sử dụng cái đầu bút ra sao rồi. Rồi sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả những đối tượng đấy thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái bút đầu tiên là chúng ta sẽ ứng dụng với cái gì? Đó là tạo ra những điểm phát sáng. Ứng dụng tạo điểm phát sáng để làm gì? Để nhấn nhá về thiết kế của chúng ta. Ví dụ chúng ta chọn là File và chúng ta chọn vào Control. Lúc này thì các bạn sẽ có một cái background, chúng ta chọn vào Download. Chúng ta chọn vào một biểu tượng. Trong trường hợp này thì tôi sẽ chọn vào trang sức, và trong phần trang sức thì tôi sẽ chọn một cái hình ảnh. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây là tôi sẽ chọn một cái hình ảnh như thế này. Ok, chúng ta chọn ở đây. Sau khi tôi chọn vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái biểu tượng này thì tôi sẽ tích vào đây và tôi chọn một cái hình ảnh như thế này. Và việc của chúng ta là tạo ra một cái biểu tượng nó như thế nào để nó phát sáng. Thì trong trường hợp này độ phát sáng của chúng ta nó có mấy loại dạng như sau. Các bạn nhìn nhé. Tôi lập ra một layer mới và theo thông lệ bình thường để tạo ra một cái điểm phát sáng. Ctrl. Lúc này các bạn sẽ để đến ổ D và ổ E và chúng ta sẽ chọn vào phần thư viện ảnh. Rồi chúng ta sẽ chọn một cái phần cái gì nhỉ? Chúng ta sẽ chọn vào background. Chúng ta chọn vào phần texture. Và khi kéo xuống thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây chúng ta sẽ có những nền tảng là một cái background như thế này. Đây là những cái điểm sáng nó có thể như thế này. Vậy thì chúng ta có thể tạo ra những điểm sáng đó tương tự như vậy được không? Thì các bạn nhìn thấy tôi lập ra một layer mới. Theo thông lệ bình thường thì tôi chọn bút B, và bút B lúc này thì tôi sẽ chọn một cái bút, đây là bút cứng thì đây là bút mềm. Các bạn tích vào đây. Và với bút mềm này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu đầu tiên là màu sáng của đối tượng. Ví dụ đây là một cái thông số là màu đỏ chẳng hạn thì bạn chọn màu đỏ cho tôi. Được không? Bạn tích một cái nha. Ví dụ bạn có thể cho to là bạn tích một cái như này. Này, giữ phím Alt và đẩy sang phải là to, đẩy sang trái là nhỏ, và tôi nghĩ rằng cái điểm chấm của tôi nó cũng tầm này thôi. Buông ra và tôi chấm một cái. Và trước khi chấm một cái thì các bạn để ý cho tôi các thanh thuộc tính ngang phía trên nó phải là normal, opacity 100, độ follow là 100 và tất cả những thông số này tôi để nguyên bản mặc định. Và lúc này chúng ta tích đâu. Sau khi tích xong thì tôi có một cái đốm sáng chỗ này xong thì tôi sẽ tiếp tục chọn một điểm thứ hai, tôi sẽ chọn một cái màu đó là màu cam. Và điểm này thì tôi thu nhỏ lại, tôi thu nhỏ bằng phím Alt, tôi kéo vào đây. Và tất nhiên là điểm này nó nhỏ hơn thì sẽ được chọn vào đây, tôi tích một cái vào đây. Các bạn có sẽ nhìn thấy cái điểm này của tôi. Alo, cả lớp mình nhìn thấy này chưa nhỉ? Alo. Giờ thấy rồi. Rồi tiếp theo nữa thì các bạn sẽ nhớ cho tôi một cái tiêu chí nữa là bạn sẽ thu nhỏ lại một lần nữa. Ví dụ như là lúc này chúng ta sẽ chọn vào điểm sáng cuối cùng là điểm sáng quắc. Giữ phím Alt và thu nhỏ lại một lần nữa thì ở đây chúng ta sẽ chấm vào giữa. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi có 3 điểm. Đây tôi có 3 điểm này. Các bạn có nhìn thấy ngoài là màu đỏ, bên trong là màu cam, và bên trong nữa thì là màu trắng. Nếu bạn nào dùng được càng nhiều màu thì càng tốt, nhưng mà tôi thì tôi chỉ dùng 3 cái thôi. Và lúc này các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl T và giữ Shift để chúng ta bóp bẹp lại. Các bạn sẽ bóp bẹp lại giúp tôi. Và tất nhiên là giữ Shift thì chúng ta sẽ làm sao kéo dài ra thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái biểu tượng của chúng ta. Đó, rồi cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ thầy. Rồi sau khi đã có cái này xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái biểu tượng của chúng ta nó có bẻ cong hay không thì chúng ta có thể ấn vào Ctrl T và chúng ta xoay góc độ này. Nhìn thấy chưa? Chúng ta đặt vào đây. Đây là giá trị hình của chúng ta.
chúng ta có thể nhấn nhá hay cái gì đấy là tùy chúng ta, và tất nhiên là ấn vào Warp này. Và trong cái phần Warp thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là chuột của chúng ta là nó có lệnh bẻ cong hay không đấy, thì mọi người cũng phải lưu ý để chúng ta có thể bẻ cong được, hoặc là bẻ cong lên trên hay bẻ cong xuống dưới. Đấy, các bạn nhìn nhá. Thì trong trường hợp này nó chỉ hơi cong một tí thôi thì tôi sẽ chọn vào như này. Đó, sau khi làm xong thì tôi sẽ cầm đối tượng tôi kéo vào đây. Được chưa? Thì nó sẽ tạo ra những cái đường chuyển động cho các bạn, và tất nhiên những cái đường này thì chúng ta sẽ giữ phím man và chúng ta sẽ kéo vào đây và Ctrl T và xoay góc độ này đi. Xoay góc độ này để làm gì? Để chúng ta đặt xuống đây. Trong cái phần cạnh như thế này thì các bạn để ý cho tôi là gì ạ? Chúng ta cũng có thể chọn vào Warp là thứ hai, và sau khi Warp là thứ hai thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái lệnh đó là bẻ cong. Ví dụ chúng ta chọn bẻ cong như này là lên trên và xuống dưới này, các nhìn chưa? Và tất nhiên những cái này thì các bạn sẽ xoay cho tôi một góc. Ví dụ được cong rồi thì bạn ấn vào chữ V cho tôi, và tất nhiên chúng ta vẫn có thể điều tiết được bằng cách ấn vào Ctrl T kéo vào đây. Chúng ta kéo bẹt xuống như này, giữ Shift kéo bẹt như này, để chúng ta xoay nha. Đấy, chúng ta sẽ đặt vào đây. Và tất nhiên là sau khi mà đã kéo bật vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái bên này của chúng ta khá là thừa, chúng ta ấn Enter và chúng ta sẽ dùng một cái đối tượng của chúng ta là một cái mặt nạ. Rồi tất nhiên là dùng cái công cụ bút bê, và tất nhiên là bút bê này cái mặt nạ của chúng ta là màu trắng nên là chúng ta sẽ phóng to lên là màu đen, và chúng ta sẽ xoa cái này đi thì nó sẽ tự biến mất cho chúng ta. Đó. Và tất nhiên là cái đối tượng này nó sẽ không thể nào mà đi qua được cái sản phẩm được, nên là bạn sẽ dùng bút bê và là màu đen và tôi tô như này thì nó sẽ mất đi. Được chưa? Và tất nhiên là để muốn tô một cách từ tốn hơn cho cái việc thiết kế của bạn trông dễ chịu hơn thì bạn sẽ thu cái opacity xuống, có nghĩa là tôi sẽ mất dần theo độ opacity tôi viết, tôi vẽ đây. Đó, các bạn nhìn chưa? Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy ở dưới này chúng ta có một cái biểu tượng cái nét của chúng ta, nó có một cái khối để chúng ta có thể thực hiện cái phong cách như thế này. Được chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy thì cái câu chuyện của chúng ta nữa là tôi sẽ tắt đi. Lúc này thì chúng ta ấn vào Ctrl O. Trường hợp số 2 là của các bạn thì các bạn sẽ chọn vào background và chúng ta chọn vào phần ổ D. Chúng ta chọn vào tư liệu và chúng ta chọn vào chơn lọc và chúng ta chọn vào một cái được gọi là background, và trong phần background của chúng ta nó có rất nhiều những cái đối tượng màu sắc rồi những cái background để chúng ta có thể thiết kế. Lúc này các bạn sẽ chọn vào cho tôi đó là gì? Tôi chọn vào cái sự mềm mại. Các bạn có thể chọn vào mềm mại. Trong phần mềm mại thì nó sẽ có những cái background cho các bạn. Ví dụ trong trường hợp là màu trắng, màu vàng, màu tím. Đó. Thì ví dụ như bạn có thể chọn một cái nền phù hợp. Được chưa? Ví dụ sau khi đã có một cái nền phù hợp rồi thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl O giúp tôi. Trong cái phần này thì các bạn sẽ chọn đến ổ E và chúng ta chọn vào thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn vào thư viện ảnh và chúng ta chọn vào mỹ phẩm. Tại sao tôi lại nói chọn phần này? Bởi vì cái phần mỹ phẩm này thì nó đã có những hình ảnh tôi đã cắt sẵn rồi. Các bạn có thể chọn vào mỹ phẩm Mocha. Đây là những sản phẩm tôi cắt đây. Được chưa? Thì cái sản phẩm này khi mà các bạn làm nhá, sản phẩm này các bạn tích vào đây cho tôi. Thậm chí là bạn có thể tích vào bất cứ vị trí nào các bạn mong muốn. Bạn chỉ cần chọn vào một cái đồng hồ, ấn vào OK như này. Được chưa? Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy và sang file thiết kế thì bạn ấn vào Ctrl V thôi. Đây là sản phẩm của chúng ta đây ạ. Và tất nhiên là trong quá trình khi mà các bạn đặt thì các bạn để ý giúp tôi nhé. Để ý giúp tôi cái việc này. Nghĩa là sao? Khi mà chúng ta đừng đặt như này. Tại sao không đặt như này? Bởi vì là cái đường chuyển động cái núi phía xa này các bạn sẽ nhìn nó bị giáp danh. Chúng ta có thể đặt 2/3 hoặc 1/3 như này thì nó sẽ rất là dễ đẹp nhé. Ok, cả lớp mình nghe cái phần này chưa nhỉ? Alo. Dạ rồi ạ. Rồi, đến phần này thì nó rất là đơn giản là các bạn chỉ cần lập ra một layer mới và dùng một cái bút bê. Bút bê lúc này thì tôi phóng to này. Tôi phóng to bằng giữ phím man, tôi đẩy sang phải là phóng to lên, và tôi đang chọn bút mềm. Và tôi sẽ dùng một cái opacity là 100% luôn. Và tôi sẽ chọn một cái màu. Và màu này là màu đậm nhé, các bạn nhớ nhé. Lúc này thì tôi dùng bút bê và tôi chỉ một phát vào cái phần dưới. Nếu bạn nào muốn nó ăn ngay thì các bạn có thể dùng cái phương pháp là một là bạn kéo bẹt cái này xuống. Được chưa? Nó ngang như này. Ok, kéo bẹt như này xuống tí nữa. Đó. Và bạn phóng to ra như này. Thì lúc này các bạn chỉ làm mỗi cái thao tác là bạn chỉ vào đây cho tôi một cái. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã tạo ra một cái bóng đổ ở dưới. Mọi người có nhìn thấy cái bóng đổ từ dưới của tôi không ạ?
Alo. Dạ có thấy đây. Thì cái này nó Có rất là thầy ơi. đơn giản, là mình chỉ cần cho nó xuống dưới một cái lớp là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Và cái này thì mình sẽ dùng một cái hiệu ứng đó là hòa trộn. Đó là gì? Lúc này chúng ta có một cái lệnh đó là multi, là làm đậm màu. Thì lúc này cái sản phẩm của chúng ta sẽ rất là chắc chắn là làm thiết kế như này. Được chưa? Phần thứ hai nữa là cái ảnh này của chúng ta là do là ánh sáng của chúng ta là cái gì? Nó thiên về sắc xanh, và sắc xanh này thì chúng ta phải ám trên những cái vùng màu sáng của tấm ảnh màu trắng như này. Thì chúng ta có thể ám bằng cách nào? Thì các bạn sẽ có rất nhiều cách xử lý. Cách xử lý đầu tiên là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hiệu ứng là tôi sẽ chọn vào cái chỉnh màu. Tại vì là không gian màu xanh rồi thì phải chỉnh màu bằng cách nào, thì người ta có một cái lệnh như này nhé. Một là bạn chọn vào đây. Hai là bạn sẽ chọn vào qua image, chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào smart color. Smart color là một giá trị về rất là thông minh. Có nghĩa là cái ảnh này của các bạn đang nhận là layer số 1 và sổ xuống cái ảnh của chúng ta background là cái số 77. Bạn sổ xuống, bạn chọn là 77 giúp tôi. Đó, và bạn layer 1 này thì bạn chọn là background nhé. Thì ngay lập tức các bạn có nhìn thấy cái ảnh của chúng ta nó sẽ bị nhiễm sắc xanh không ạ? Alo. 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 Đúng. Rồi, vậy thì cái phase này là giá trị để chúng ta nhiễm nhiều hay nhiễm ít. Đây là nhiễm cực kỳ nhiều, nó sẽ đứng trong cái không gian này được của các bạn. Bạn chỉ cần kéo này lên cho tôi. Có nghĩa là chúng ta cũng ám xanh vừa vừa thôi. Được chưa? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Ok, và lúc này chúng ta kiểm tra trước sau. Hiểu cái này chưa? Alo. Rồi. Sau khi đã làm xong thì tất nhiên trong cái giai đoạn này mà khi bạn làm như này thì buộc là bạn sẽ phải dùng một tiêu chí là vừa rồi là chúng ta đang dùng qua image. Chúng ta chọn qua adjustment và chúng ta ám màu, có nghĩa là khi ghép một đối tượng sang một đối tượng khác thì thường là chúng ta phải ám màu nó để nó đứng được. Nhưng sau khi ám màu xong thì một số sắc độ trên một tấm ảnh của các bạn gặp một vấn đề. Có nghĩa là nó thiếu sáng và thiếu tối, nên là buộc là chúng ta sẽ phải dùng cái biểu tượng là một là image adjustment và chúng ta chọn là Ctrl L. Ctrl L là chỉnh sáng tối của một đối tượng. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Rồi ạ. Alo, lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Tôi đang nói rất là phần chuyên sâu cho các bạn để các bạn nhớ là khi mà chúng ta làm về bút của chúng ta là một phần để hỗ trợ cho cái việc mà chúng ta đang làm đó. Thì đây, tôi đang nói cho các bạn xem là ví dụ chỉnh trực tiếp là như này. Còn bạn muốn mà chỉnh theo cái phong cách. Chỉnh theo phong cách là nghĩa là sao? Là có nghĩa là nó có một cái layer phụ thì các bạn sẽ sổ xuống cái này thì nó có một cái level này cho các bạn. Thì nó sẽ tạo ra một cái layer mặt nạ cho các bạn. Và với cái tiêu chí này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi chỉ cần đẩy cái này lên này. Cái này đang là gọi là thiếu sáng này, các bạn chỉ cần đẩy sáng nha. Được chưa? Rồi các bạn sẽ cầm kéo xuống tí tạo sắc độ này. Nhưng khi mà tạo sắc độ như này thì thường đối tượng của chúng ta là sẽ áp dụng cho toàn bộ layer dưới. Thì nó lại chỉ là chỉnh cả cái background rồi. Nhưng tôi muốn là cái background vẫn giữ nguyên thì sao? Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái biểu tượng hộp thoại ở chỗ này này. Nó chỉ áp dụng cho đối tượng layer dưới thôi. Bạn tích vào đây giúp tôi. Đó. Thì lúc này cái nhân vật đồng hồ của chúng ta sẽ rất là sắc nét. Được chưa? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Rồi ạ. Rồi. Tiếp theo. Sau khi đã làm xong được cái việc này xong thì các bạn nhớ cho tôi là nếu không có cái này sao? Chìm. Có cái này sao? Rõ. Đấy. Rồi tiếp theo này. Cái đối tượng nhân vật này của chúng ta nó muốn ám cái màu xanh vào trong thiết kế của chúng ta thì chúng ta làm bằng cách nào? Thì các bạn để ý cho tôi một cái hiệu ứng như sau là chúng ta sẽ chọn một cái màu, lập ra một layer mới. Nhìn layer mới chưa? Và chúng ta dùng một cái y ngắn chỉ vào đây lấy một cái màu xanh và dùng một cái bút B để làm sao ạ? Bút B này của chúng ta thì chúng ta sẽ chọn là bút hình tròn và chúng ta tô thẳng trực tiếp lên đối tượng. Đây ạ, tôi chơi nhỏ lại nhé. Phóng to thu nhỏ này và chúng ta tô ở đây. Rồi các bạn có thấy là nó sẽ chui vào trong của chúng ta không ạ? Alo? Dạ, thấy rồi thầy. Rồi tôi như này thì các bạn sẽ thấy là nó nhuốm xanh của tôi rồi. Được chưa? Hay thậm chí là các bạn có thể đổ thẳng trực tiếp xanh trơn như này cũng là một cái cách. Hoặc là bạn nào muốn nhấn nhá thì là tô vào những chỗ nào ám xanh. Được chưa?
Hiểu cái này không ạ? Alo? Có ạ. Rồi, sau khi làm xong thì bạn hãy chọn cho tôi phương pháp là hòa trộn color, có nghĩa là sẽ nhuốm cái màu giống hệt như màu của đối tượng. Nhưng nó điểm sao ạ? Nó không thay đổi khối đối tượng được. Ví dụ nhìn thấy chưa? Các bạn có thấy nó nhuốm màu xanh không ạ? Được. Alo? Có. Rồi. Thì bây giờ trước khi đi đến cái việc đó thì bây giờ tôi sẽ làm một cái thao tác cho các bạn là tôi sẽ dùng một cái bảng blending option. Bởi vì hôm trước thì có một bạn hỏi tôi là thầy ơi, vậy thì cái phần bảng blend if này là custom layer và phần phía dưới các bạn có nhìn hai cái gradient này không ạ? Alo? Dạ có thầy. Thì cái phần phía trên này nó ứng dụng cho những đối tượng nào có sắc độ gồm có đậm, trung, gian, sáng. Còn cái layer dưới này là áp dụng cho sắc độ của ảnh dưới, của sắc độ của cái ảnh dưới áp dụng cho đối tượng phía trên nếu đối tượng phía trên là một màu nha. Rồi, bây giờ tôi hỏi các bạn, lúc này tôi quay trở về normal thì các bạn có đồng ý với tôi cái màu xanh này nó chỉ có một màu không? Alo? Đúng ạ. Nha, nó chỉ có một màu thôi, nên là khi chúng ta chuột phải chọn là blending option. Nếu tôi cầm cái thanh gạt là màu sáng này kéo lui về ở trung gian phát ngay tức cái hình màu xanh của chúng ta có thể bị biến mất. Các bạn có nhìn thấy chỗ này bị biến mất chưa? Mà nó không có độ lan tỏa, không có gì hết đúng không? Alo? Vâng ạ. Đấy. Vậy thì cái này là người ta mới dùng cái gì? Dùng cái sắc độ dưới. Có nghĩa là gì? Tôi muốn giữ lại cái phần sáng. Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là cái trên cái đồng hồ nó có các sắc độ về sáng tối trung gian không? Chúng ta sẽ kéo cái vùng màu đậm đi. Đấy, các bạn có nhìn thấy tôi lọc chưa? Alo, cả nhà nhìn thấy chưa? Dạ thấy rồi. Sau khi nó lọc xong đến đây thì tôi giữ phím Alt và tôi tách ra. Thì các bạn có thấy là màu xanh của chúng ta ám vào một số khu vực không ạ? Chứ không ám hết đúng không các bạn? Alo? Alo, alo. Dạ đúng rồi. Rồi, vậy thì sau khi mà làm xong này thì các bạn nhớ cho tôi là hòa trộn color như này thì có phải là chúng ta sẽ ra một cái phiên bản này trước sau này. Nhìn chưa? Nó sẽ rất là nhẹ nhàng, ám một tí xanh vào đây, phóng to cho mọi người xem nhìn này. Nhìn nha, chỗ xanh này, nhìn này trước sau này. Trắng nhá, xanh, trắng, xanh, được chưa? Đó, rồi, tiếp theo. Ở trong cái phần hình này của các bạn nó còn một cái thao tác nữa rất là quan trọng, đó là một cái phần image chúng ta chọn vào adjustment. Và trong cái phần này thì nó có một cái gì nhỉ? Nó có một cái hiệu ứng cho các bạn, đó là chúng ta sẽ chỉnh lấy sáng và lấy tối, shadow highlight. Các bạn nhìn thấy shadow highlight không ạ? Alo? Có thầy ạ. Rồi, sau khi ấn vào shadow highlight thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây mình sẽ show nó ra. Thì cái biểu tượng này của các bạn nhé, nếu các bạn là muốn lấy lại vùng sáng, thì các bạn có nhìn thấy đây nha, ví dụ tôi tắt review đi thì các bạn có thấy rằng cái hình bên trong của cái nõi của cái dây này nó bị mất chất liệu chưa? Nó bị chết khối không? Alo? Alo? Dạ. Cả lớp mình có nhìn đoạn này rất là quan trọng nhá, nhìn này, những đoạn chết khối này nha, tích vào đây. Các bạn có nhìn thấy phần bên trong chúng ta nhìn được cả dây không? Dạ, có thầy. Nhìn thấy chưa? Nhìn được cả dây chưa? Vậy thì tự nhiên cái dây đồng hồ mình sẽ nhìn được sâu hơn, tốt hơn, đúng không ạ? Đúng chưa? Vậy thì nãy tùy thuộc vào cái gì highlight này chúng ta sẽ cầm ở gương mouse chúng ta kéo lên đi nha. Được chưa? Chúng ta kéo nha. Hay là chúng ta kéo như nào? Đấy. Còn cái shadow của chúng ta đây. Chúng ta sẽ kéo tăng giảm cái giá trị là tăng lên và giảm đi, được chưa? Khi tăng lên thì bạn sẽ lấy được chi tiết trong vùng tối. Còn các bạn sẽ nhớ cho tôi là lấy được chi tiết trong vùng tối rồi thì bạn sẽ thấy là chúng ta đã có được cái chi tiết vùng tối rồi, chúng ta nhìn được rất là rõ ràng rồi. Ok, thì lúc này chúng ta sẽ ấn vào đây. Và tất nhiên cái đối tượng mà chúng ta đang chỉnh màu thì có phải là chỉnh màu theo hình thức nè. Các bạn có đồng ý tôi là chỉnh màu trực tiếp với ảnh không ạ? Thì nó sẽ không phù hợp lắm. Nên tôi sẽ chọn vào biểu tượng là shadow highlight. Trong cái phần shadow highlight chúng ta nằm ở đâu ở trong phần này? Ví dụ chúng ta sẽ nhìn thấy trong cái bảng của chúng ta có shadow highlight không? Các bạn sẽ nhìn thấy trong bảng này là chúng ta không có này. Các bạn nhìn nhá. Black and white rồi tất cả những cái biểu tượng này. Nhìn thấy chưa? Thì chúng ta sẽ dùng một cái phương pháp là chúng ta sẽ nhân bảng đối tượng hoặc như thế nào đó tùy các bạn.
Đây ạ. Nhớ nhá, chúng ta chọn vào Shadow 29. Đây ạ. Ctrl G là một đối tượng, hoặc các bạn sẽ phải làm một thao tác là chuột phải chọn vào Convert Smart Object để tránh trường hợp nó bị ảnh hưởng đến đối tượng trực tiếp về cái ảnh của chúng ta, thì Convert Smart Object. Sau khi Convert Smart Object xong thì bạn sẽ chọn Image, chọn vào Adjustment và chúng ta chọn vào Shadow Highlight. Thì đối tượng này của chúng ta sẽ sáng lên, chi tiết trong vùng tối sáng lên. Và khi ấn OK vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy nó tự sinh ra một cái phiên bản, đó là chỉnh màu. Và với cái chỉnh màu như này thì bạn sẽ được quyền là chỉnh nó ở độ nào. Ví dụ tôi tích đúp vào đây thì nó sẽ ra một cái bảng opacity cho các bạn. Ví dụ tôi gõ vào đây là 80% thì tự khắc nó sẽ chỉ hơi tối dần thôi. Nó vẫn ra được chi tiết là được rồi. Được chưa? Rồi, phần thứ hai nữa là gì ạ? Như tôi đã chia sẻ cho các bạn là những cái đường viền này của chúng ta cần phải sáng hơn. Và đã là sáng hơn thì các bạn sẽ nhìn thấy cái level của chúng ta nó sẽ nằm ở rìa cạnh này. Thì có cách nào để chúng ta chỉnh được không? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Lúc này chúng ta có rất nhiều cách là chúng ta chọn vào một cái B nha. Tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi sẽ thu nhỏ lại. Cái này các bạn có thể chọn cho tôi một cái tông màu xanh sáng. Sau đó bạn tô vào đây cho tôi. Tô vào đây để làm gì? Sau khi tô xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái vị trí là 50% opacity. Và sau khi chọn 50% xong thì tôi chọn là pen và tôi tích vào đây một điểm. Nhớ nhá, tôi sẽ tích vào đây một điểm. Và tôi sẽ đi đường này. Nhớ là chúng ta chọn là pen dạng thường thôi, pen dạng path thôi. Tôi tích vào đây. Đấy, thì sau này các bạn nào mà muốn làm chuyên sâu về sản phẩm thì các bạn sẽ phải học rất là kỹ cái phần blend màu rồi chỉnh màu như thế nào. Ctrl Enter và bạn xóa cái phần bên này đi thì nó sẽ sắc nét bên này cho các bạn. Tiếp theo cái phần này nữa của chúng ta thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ dùng pen. Chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta bẻ cong như này. Và tất nhiên là sau khi làm xong này thì ấn vào Ctrl Enter, dùng Shift F6 là làm về vùng chọn sau khi vẽ với 30 và tôi xóa đi. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái đường sáng này của tôi nó thể hiện rằng đây là vành trước của đồng hồ. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Alo. Dạ rồi thầy. Và cái tiêu chí này nó rất hay ở chỗ là khi bạn dùng bậc Blending Option, có nghĩa là vật liệu phát sáng nha. Đây, nếu bạn nào học đến cái bài trong cái hệ thống của tôi là bài mặt nạ sắc thì bạn sẽ nhìn thấy là tất cả vật liệu phát sáng đều là sẽ sử dụng một tiêu chí. Cái ảnh của chúng ta, cái hình này là màu trắng và nó đặt trên một cái nền màu đen rồi mới dùng được hòa trộn. Còn bình thường nếu mà chúng ta dùng như này thì chúng ta chỉ cần chuột phải chọn là Blending Option, bỏ thuộc tính là Transparency Shape Layer đi. Nó giống như một lớp nền màu đen và lúc này chúng ta hòa trộn là Color Dock. Thì bạn sẽ nhìn thấy cái đường này nó sẽ phát sáng cho các bạn. Và tất nhiên opacity là bao nhiêu phần trăm thì tùy thuộc vào giá trị của các bạn thôi. Lúc này tôi sẽ thu nhỏ xuống để làm sao nó sẽ đẩy hơi ánh xanh một tẹo như thế này. Đấy. Và tất nhiên là sau khi đánh ánh xanh này thì các bạn có thể làm sao gẩy xanh ở bất cứ vị trí nào từ cái đối tượng này. Ví dụ bút B, tôi thu nhỏ đầu bút lại và tôi chỉ việc tô vào đây thôi thì nó sẽ là ám màu xanh. Các bạn nhìn thấy không? Nó rất là dễ. Và thậm chí chỗ này tôi sẽ cho nó ám màu xanh. Đấy, thấy chưa? Chúng ta sẽ cho nó ám màu xanh, cho nó cái mà chúng ta đang mong muốn. Đấy, ví dụ thế. Nhìn thấy chưa? Và cái ám màu xanh thì ám như thế nào thì cái tùy thuộc vào opacity của các bạn. Bạn phóng to lên, bạn cho này nó ám như này thì nó sẽ phát quang cho các bạn. Được chưa? Rồi tiếp theo, sau khi đã làm xong cái này xong thì các bạn có thể phía trên là có thể dùng B, bạn tô vào đây nó hơi ám xanh, tô vào đây nó hơi ám xanh và tô vào đây nó hơi ám xanh, và tất nhiên là tất cả những cái này đều làm được hết nha. Rồi, phần thứ hai của các bạn là gì? Bạn lập ra một layer mới giúp tôi và chọn một cái bút B, và bút B này thì bạn sẽ có một cái tiêu chí là bút B. Phóng to và tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi sẽ chọn 100%. Bước thứ hai là các bạn sẽ thu nhỏ lại cái phần sáng này một tí, được chưa? Và bạn sẽ thu nhỏ lại, bạn tích vào đây cho tôi một tí nữa. Và tiếp theo nữa thì bạn sẽ chọn vào đây và chọn một cái màu trắng cho tôi và lại thu nhỏ lại một tí nữa vào đây. Đấy, có nghĩa là cái tầm sáng thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ chọn vào đây. Và sau khi làm xong thì tôi ấn vào Ctrl T.
Với cái Ctrl T này thì các bạn sẽ ấn vào phần Warp nhé, ấn vào phần Warp này. Và tất nhiên là cái phần Warp của các bạn thì nó sẽ chia lưới cho các bạn là bao nhiêu phần trăm đó, thì bạn chỉ cần chọn cho tôi đó là gì, bạn kéo cái này lên, nhìn chưa? Đấy, có nghĩa là cái tiêu chí của chúng ta nó sẽ Warp như này, kéo từ cái điểm này sang nha. Đấy, và khi mà tôi sẽ kéo như này nó mỏng đến đây rồi thì tôi sẽ thấy nó ưng ý rồi. Thì các bạn có thể ấn vào chữ V. Và lúc này thì các bạn sẽ ấn vào vị trí là có thể là chọn vào Ctrl T, phóng to này. Được chưa? Và giữ vào Ctrl này, chúng ta bóp bẹt cái này lại là một tí này để cho nó sẽ đi theo cái hình của cái đồng hồ của chúng ta là như thế này này. Được chưa? Thực ra là cái việc mà làm phát sáng hay không đấy thì chúng ta sẽ chọn vào cái vị trí nha. Và sau khi mà đã chọn xong cái này thì giống như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn, đó là gì? Chúng ta sẽ phải làm một cái thao tác, đó là gì? Enter. Chuột phải chọn vào Blending Option và tiếp theo là ấn vào bỏ phần thuộc tính và chọn vào Color, thì cái này nó sẽ phát quang cho các bạn. Nhìn nhá, nó sẽ phát quang. Và với phát quang như này này, nhìn thấy nhá, nó phát quang là rất là mạnh. Chính vì vậy mà sau khi mà chọn xong thì bạn hãy chọn cho tôi cái giá trị này, kéo xuống một tí như này thì nó sẽ tốt hơn cho các bạn. Nha, được chưa? Đấy. Rồi có nhiều người này sau khi mà đã làm xong thì chúng ta đã có nền tảng của cái thiết kế của chúng ta rồi. Chúng ta có thể được quyền là chỉnh cho nó là gần, rõ, xa, mờ. Và thậm chí là những cái ánh sáng của cái background này chúng ta có thể chỉnh được bằng cách như sau là Ctrl G lên một lớp. Tiếp theo bạn sẽ chọn vào cho tôi hòa trộn là làm sáng ảnh. Và sau đó thì bạn sẽ làm một thao tác cho tôi là chuột phải chọn là Blending Option. Trong cái phần Blending Option này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính đó là hòa trộn, tại vì nó là sắc độ rồi. Nên là bạn sẽ lọc toàn bộ tất cả màu đậm đi. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Alo. Alo. Đã thấy rồi đấy ạ. Rồi giữ phím Alt bạn tách ra như này thì để lấy được cái phần sáng gậy trên một tí để nó tạo ra ánh sáng nó mạnh hơn đây, trước và sau của chúng ta đây. Đó, thế là các bạn sẽ nhìn thấy cái ánh sáng của chúng ta chiếu vào cái đồng hồ nó rất là rõ ràng. Và lúc này sau khi làm xong thì chúng ta đã có được một cái nền tảng. Và tiếp theo, với cái phương pháp này các bạn hãy đánh cho tôi một cái text. Ví dụ, trong cái phần text này thì tôi sẽ chọn một cái nền tảng là hôm trước thì tôi đã minh chứng cho các bạn cho nó rõ ràng phần này nhé. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái tên là UTM. Avo. Rồi sau khi chọn UTM Avo xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái phông chữ của nó là ví dụ nha, UTM cách Avo. Và sau khi chọn vào xong thì bạn sẽ chọn cho tôi thuộc tính là nét nó đậm. Và tất nhiên là cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là trắng nha. Sau khi đã chọn xong thì cái này thì các bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi và chúng ta sẽ dùng một cái thủ pháp làm thế nào để nó nghiêng, làm thế nào để nó có thể là được vào cái hình đó. Thì các bạn nhìn vào đây. Để muốn làm hình nghiêng hay là hình gì đó thì tất nhiên chúng ta sẽ dùng giải pháp là Ctrl T rồi dùng bẻ theo từng góc. Nhưng chữ của chúng ta là đối tượng như này thì không bẻ được. Chúng ta sẽ phải chuột phải và convert là rasterize. Bởi vì các bạn làm poster. Hai là các bạn sẽ dùng convert nha. Có hai cách thì bây giờ tôi sẽ ấn vào cái vấn đề lệnh là biến chữ trở thành đối tượng thường. Và sau khi trở thành đối tượng thường xong thì bạn sẽ đặt vào vị trí này cho tôi và ấn vào Ctrl T. Và chúng ta sẽ dùng một cái đối tượng là chúng ta sẽ kéo vào đây. Thậm chí là các bạn có thể kéo đối tượng này lên phía trên, được không ạ? Giữ Shift là kéo phía trên này. Rồi chúng ta sẽ kéo cái vị trí này lên để làm sao cho nó nằm xuống, được không ạ? Được chưa? Đó, rồi, sau khi đã chọn vào đây xong thì các bạn sẽ có một cái nền tảng của chúng ta, Enter. Rồi, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Alo? Làm gì rồi thầy? Rồi. Trước khi làm cái này xong thì các bạn muốn cho cái hiệu ứng của mình nó tốt hơn. Tại vì chữ trên là một sắc độ, là màu trắng tinh. Nha. Bây giờ chữ dưới của chúng ta làm bằng cách nào? Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Tôi sẽ dùng phím Alt và tôi tích vào đây một cái để tắt bỏ toàn bộ tất cả cái đối tượng của chúng ta đi. Tắt đi. Phần thứ hai nữa là đối tượng này các bạn sẽ dùng cho tôi chụp màn hình. Có nghĩa là chụp màn hình là chụp cái ảnh này của chúng ta đây. Nha.
Đây tôi sẽ nạp trên một layer mới và tôi chụp màn hình bằng Ctrl Shift Alt E. Thì nó sẽ ra một cái ảnh như này. Các bạn có nhìn cái ảnh này của tôi chưa? Alo? Alo? Dạ vâng. Dạ thấy rồi thầy. Còn nếu mà bạn nào mà dùng Ctrl Shift Alt E không được thì bạn sẽ phải lập ra một layer mới cho tôi và dùng cái biểu tượng là image, chọn vào Upload Image, đặc biệt những bạn nào mà dùng MacBook nha. Thì nó cũng chụp cho các bạn một cái đối tượng giống hệt như cái nền như vừa rồi. Đấy, bạn thấy không? Nó khá giống nhau. Và sau khi cái hình này xong thì tôi sẽ dùng một cái phương pháp như sau là tôi chọn vào filter, tôi chọn vào blur. Tôi chọn vào filter, tôi chọn vào camera raw. Cái camera raw này nó sẽ làm cho tất cả những cái chất liệu về hình ảnh của chúng ta nó mịn màng đi, giống như chúng ta đi đánh bóng. Đây ạ, các bạn nhìn này chưa? Chúng ta ấn vào đây, đây là trước và sau của chúng ta đấy, thì chúng ta sẽ chọn vào phần detail. Detail là phần làm mịn da hay là làm mịn đối tượng thì dùng cái này. Và tất nhiên tôi sẽ ấn vào phần nói, tôi kéo lên thì các bạn sẽ nhìn thấy. Các bạn nhìn thấy cái phần mịn này của tôi chưa nhỉ? Alo? Alo? Dạ thấy rồi thầy ạ. Rồi, làm mịn nhá. Và sau khi đã làm mịn xong thì bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ xếp cái file này ra bên ngoài. Và file này sẽ đặt tên là chữ in trên cáp. Được chưa? Và file này là file Photoshop nhé, các bạn nhớ nhá. Tôi sẽ để ra ngoài desktop và tôi sẽ chọn vào đây. Tất nhiên là cái này thì các bạn sẽ chọn lại chữ in trên cáp và xếp lại, nó là file Photoshop. Và sau khi đã có chữ file Photoshop rồi thì bạn tắt cái này đi. Đó, tắt này thì nó sẽ lại hiện như là bình thường, là chính là cái cáp bình thường của các bạn. Và lúc này thì bạn bật chữ lên. Thì cái chữ của chúng ta nó rất là hay ở chỗ này như này. Muốn ốp và nó nhéo theo cái hình này để nó nõm, nồi nõm theo hình này thì nó sẽ có một cái phương pháp là filter. Chúng ta chọn vào disto và chúng ta chọn vào đây. Thì cái này chính là giá trị là nhéo hình theo một đối tượng sắc độ phía dưới có đậm nhạt. Thì cái vừa rồi chúng ta vừa xếp lại nó có đậm nhạt ở phần cát rồi. Và tôi đã đặt chữ đúng cái vị trí của cái cát đấy rồi thì nó sẽ ăn theo độ đậm nhạt của nó. Và độ xô lệch ngang là 10 và cao là 10. Tuấn ok. Lúc này thì các bạn có nhìn thấy chữ in trên cát không ạ? Cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa nào? Alo. Chưa thấy thầy ạ. Dạ thấy rồi thầy ạ. Thấy chưa? Rồi ạ. Rồi ok. Ok, thì lúc này sau khi tôi tích xong thì ấn ok thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ chúng ta có sự khác biệt này. Nó sẽ nhéo theo hình. Các bạn có nhìn thấy nó bị nhéo theo hình không ạ? Thấy rồi thầy ạ. Nó nhéo theo hình, cái hình này là hình của độ nồi nõm của cái hình mà chúng ta đã chọn. Và tất nhiên nó sẽ đạt giá trị là nó có những cái nâm tâm như này này. Nhìn thấy chưa? Nó nồi nõm theo đúng cái cát, sóng cát của chúng ta. Và lúc này chúng ta thực hiện một thao tác là chuột phải, chọn vào Blending Option là ốp hình theo cái mặt đó. Ví dụ, các bạn có thể làm chữ trên mặt biển, chữ trên mặt quần áo, chữ trên mặt áo, vải vóc. Thì đây là một trong những phương pháp mà các bạn có thể làm logo hay cái gì đó ốp trên những cái chất liệu bạn mong muốn. Đây ạ. Thì các bạn có đồng ý với tôi là cái phần gradient phía trên là custom layer này chính là đối tượng phía trên không? Đối tượng phía trên chúng ta chỉ có một màu trắng thôi. Nếu tôi kéo màu trắng vào đây thì biến mất rồi. Các bạn có nhìn thấy biến mất chưa? Dạ rồi ạ. Ok. Nên người ta mới nhờ cái sắc độ phía dưới. Nhìn này, nhờ sắc độ phía dưới là chính là cái nền cát màu xanh này. Nó có đậm nhạt trung gian sáng thì nó chính là layer dưới này. Nó dùng cái đối tượng sắc độ này để tác động lên đối tượng trên. Ví dụ tôi cầm màu đen này tôi kéo vào đây thì tất cả màu đen sẽ biến mất. Các bạn có nhìn thấy cái màu đen ở rãnh như này chưa? Những cái cát này biến mất chưa? Alo? Alo, alo. Alo. Dạ thấy rồi thầy. Rồi, vậy thì khi bạn kéo như này là kéo trực tiếp là bạn sẽ làm cho cái đối tượng của chúng ta nó gặp mất luôn. Nhưng muốn êm hơn thì chúng ta phải làm sao? Chúng ta kéo lui vào một tí bắt đầu nó ra cái hình rồi này. Nhìn chưa? Thì bắt đầu chúng ta giữ phím man và chúng ta tách cái màu đen ra, chúng ta kéo như này thì nó sẽ làm sao chuyển lên vào nền cho các bạn. Alo, các bạn có nhìn thấy cái không ạ? Và tất nhiên làm sao? Dạ có thầy. Lúc này khi mà chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái chữ của tôi đã có dấu hiệu là tôi đã làm một cái poster như thế này. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Đấy, nó ăn theo cái sóng của các bạn. Nó giống như là việc mà chúng ta rải trên cát hay cái gì đấy, cỏ cái các thứ các bạn có thể làm nha. Rồi, mọi người có nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo.
Thấy rồi thầy. Đấy nhá. Vậy thì cái tiêu chí đầu tiên của cái bút của chúng ta nó có thể ứng dụng dạng như thế này, có thể được. Các bạn nhìn đâu ạ? Rồi, phần thứ hai nữa, cây bút của chúng ta nó có một cái thuộc tính là khi bút thì để tô, nó có bút cứng và bút mềm. Được chưa? Đây, thì các bạn nhìn này. Trong trường này chúng ta thay đổi cái khẩu vị đi bằng cách như sau. Đây ạ. Các bạn để ý cho tôi nhé. Lúc này phần chữ thì chúng ta không dùng nữa. Và lúc này chúng ta chọn vào Ctrl O. Sau đó thì các bạn chỉ cần chọn đến một cái ổ E. Chúng ta chọn vào phần thư viện ảnh. Sau đó thì chúng ta sẽ chọn đến một cái đồng hồ. Các bạn có thể chọn một cái đồng hồ giúp tôi. Chúng ta sẽ chọn đến thư viện ảnh. Chúng ta chọn đến đồng hồ D. Chúng ta chọn đến Omega O. Đó. Và sau khi chọn xong thì các bạn sẽ có một cái logo rồi, Ctrl A, Ctrl C. Sau đó thì các bạn chỉ việc làm sao thao tác này của chúng ta chọn vào đây. Đấy thì cái logo của chúng ta nó to như này thì các bạn có thể thu nhỏ lại và thu nhỏ lại. Và thu nhỏ lại. Và sau khi đã làm xong đến đây thì cái chữ Omega của các bạn nhớ là chúng ta sẽ có logo là âm bản và dương bản. Nên bạn đặt vào giữa giúp tôi. Nhìn thấy chưa? Một cái poster của chúng ta. Và cái này của các bạn thì cần thay đổi thành màu trắng. Rồi các bạn tích vào đây và đổ một cái màu trắng. Chúng ta là có âm bản và dương bản này. Và sau khi đã làm xong thì các bạn để ý cho tôi một lần nữa. Đó là gì? Chúng ta dùng cái phương pháp nhớ nhé. Sau khi làm xong, hãy làm cho nó một cái độ sâu. Độ sâu của thiết kế bằng cách là chúng ta chọn vào Adjustment và chúng ta chọn vào Gradient. Cái này gọi là nhấn nhá thiết kế. Thì các bạn chỉ cần tích vào đây cho tôi một cái. Thì ngay lập tức nó sẽ tạo ra một cái Gradient. Và Gradient này là Gradient gì? Ở đây hai cái đều là màu trắng. Và trên này thì các bạn sẽ nhìn thấy Opacity bằng 0. Là trong suốt. Và một cái bên Opacity này là 100%. Để có nhiều người còn biết là cách làm, đúng không ạ? Rồi, ok. Vậy thì sau này tôi chỉ cần chọn một cái màu, đó là màu xanh đậm thôi. Được chưa? Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu xanh đậm này của tôi đây. Đây ạ. Nhìn thấy chiều sâu chưa? Và bên này của tôi thì tôi cũng chọn một cái màu xanh đậm cho các bạn. Nếu các bạn mong muốn, ok, chúng ta sẽ chọn một cái màu xanh đậm nha. Và sau khi chọn màu xanh đậm xong như này thì các bạn sẽ nhìn thấy hai bên đều là màu xanh đậm. Tôi ấn ok. Và tôi đang dùng cái hiệu ứng của Gradient, tôi đang đậm từ dưới lên trên. Tôi sẽ thay đổi nó bằng cái lệnh là Radiant. Thì cái tâm sáng của chúng ta nằm ở giữa. Nhìn thấy chưa? Tâm đậm nằm ở giữa chưa? Các bạn nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Được rồi ạ. Rồi, lúc này các bạn chỉ cần sổ xuống cho tôi một cái thuộc tính, đó là gì ạ? Đảo ngược là reverse, là từ đậm này sẽ chuyển ra bên ngoài. Và bên trong sẽ là gì ạ? Trong suốt cho các bạn. Đấy ạ. Đó. Cả nhà mình nhìn thấy cái độ đậm này chưa? Alo? Dạ thấy rồi thầy. Rồi, vậy thì với cái tiêu chí này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái hiệu ứng là gì? Tôi kêu là chính là độ to nhỏ, tôi sẽ kéo lên đây một tí. Đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy xung quanh chúng ta sẽ đậm hơn. Và sau khi chọn đậm hơn thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái thao tác cuối cùng là chọn vào Soft Line, là màu xung quanh nó sẽ, tất cả xung quanh là sẽ tối hơn một độ. Nhìn chưa? Nó sẽ đẩy mạnh cái phần trung gian ở giữa cho các bạn. Bạn có nhìn thấy sắc độ thiết kế của chúng ta sẽ tốt hơn không ạ? Alo? Dạ có. Rồi, tiếp theo này. Trong trường hợp này thì có rất nhiều người làm là Ctrl O. Rồi chúng ta quay trở lại với cái thuộc tính là thư viện ảnh. Rồi chúng ta lại chọn một cái màu. Ví dụ như chúng ta chọn vào background. Để các bạn sẽ biết rằng là chúng ta sẽ làm cách nào. Chúng ta sẽ chọn vào phần texture. Trong phần texture thì tôi đã có những cái nền tảng hình ảnh cho các bạn. Đó là cái biểu tượng cái này. Đấy, Ctrl A, Ctrl C và sang file thiết kế của các bạn thì các bạn xem sao. Cái này thì tôi tắt đi. Được chưa? Rồi cái này thì các bạn sẽ tắt đi. Rồi cái này thì các bạn xem sao. Ctrl V. Lúc này cái hình ảnh này thì các bạn để ý cho tôi là dùng hòa trộn. Có nghĩa là nếu đây là đen trắng, tại sao chúng ta lại lấy những cái này? Bởi vì ở chỗ cái màu đen này của chúng ta nó có đen này, sau rồi có sắc độ là ghi này, sắc độ ghi sáng hơn này, sáng hơn nữa này. Các bạn chỉ cần dùng cho tôi hòa trộn là làm sáng ảnh thì màu tối sẽ bị trượt tiêu. Thì tất cả những tia sáng này sẽ được giữ lại theo độ sắc độ. Đây ạ. Cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa ạ? Alo? Dạ rồi ạ.
Rồi, sau khi đã chọn xong cái này thì bạn có thể ấn vào Ctrl T và kéo này nè. Kéo ra. Để giống như ánh nắng ở phía trên hoặc là cái đường xuyên sáng phía trên. Cái này bạn sẽ gặp ở một số cái trường hợp khi mà chúng ta làm về thiết kế cho một cái phim ảnh nào đó thì các bạn sẽ nhìn thấy tia sáng xuyên qua cái mặt trời của chúng ta thì dùng cái này. Rồi, các bạn có nhìn cái này chưa? Alo? Đó hả? Nhưng cái này lại có một cái trường hợp nó rất dở là nó lại không trong màu, nó bị đục màu bởi vì nó là đang dùng màu ghi. Nên là trường hợp này bạn sẽ sổ xuống, bạn chọn vào color như này thì nó trong nhưng nó lại bị chìm về màu. Các bạn có nhìn thấy bị chìm về màu không? Alo? Alo? Là có. Nó hơi chìm thầy ơi. Đấy, vậy thì người ta có giải pháp gì không ạ? Ok, vậy thì người ta sử dụng cái đó, người ta ấn vào Ctrl G lần thứ hai nên nó sẽ tăng sáng lên, Ctrl G lần thứ ba nó sẽ tăng sáng lên. Thì bạn có nhìn thấy cái đường sáng này của tôi chưa? Alo? Dạ thấy thầy. Ok, thì đây là một trong những phương pháp để cho các bạn có thể xử lý cho những cái background của chúng ta cảm giác nó ảo diệu hơn, làm một cái poster cho thiết kế sản phẩm trông nó cũng bắt mắt hơn. Và tất nhiên là với phương án này treo chiều dọc này các bạn có thể up lên trên TikTok và kéo sang một cái ảnh mới thì nó sẽ có tỷ lệ phần trăm là giảm giá bao nhiêu phần trăm, nhân một cái ngày gì đó từ ngày bao nhiêu xong rồi kéo ở đây và cuối cùng nó ấn vào tag vào giỏ hàng, đúng không? Mọi người hiểu cái cách làm chưa ạ? Alo? Được. Rồi, nhưng trường hợp này thì bảo là thầy ơi, vậy thì em muốn rằng là cái trường hợp đầu tiên của chúng ta là chọn vào cái này thì có được không ạ? Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Đấy, làm thế nào có thể thay được màu cho nó được không ạ? Thì người ta sẽ có một cái tiêu chí như sau là bạn lập ra một layer mới giúp tôi. Và cái này thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu xanh nhé, y ngắn, được chưa? Và chỉ vào đây. Được chưa? Và lúc này chúng ta đổ màu bằng lệnh là Al Dente. Các bạn nhìn thấy Al Dente chưa? Alo? Dạ, thấy rồi. Rồi, lúc này thì tôi cho cái màu xanh này chui vào cái miếng màu đen vừa rồi đang hòa trộn đấy thì bằng lệnh là Ctrl G. Các bạn nhìn thấy Ctrl G không ạ? Thì có phải cái hình của chúng ta đang là không hòa trộn thì nó sẽ được nhảy không ạ? Các bạn nhìn này chưa? Alo? Thấy rồi. Rồi, lúc này thì chúng ta sẽ chọn cái miếng phía trên và chọn hòa trộn là color thì xem ạ. Thì các bạn có nhìn thấy cái color của tôi nó sẽ giúp ích cho chúng ta là gì? Thay đổi từ màu xám để trở thành màu xanh này được không các bạn? Alo? Alo? Dạ vâng. Đấy. Được, nhưng mà nó hơi lộ cái viền. Ok, thì cái nộ hơi cái viền đó nên rất là đơn giản là chỉ việc làm sao ạ? Chúng ta sẽ chọn cả hai cái này, một là group nó này. Đồng ý không ạ? Alo? Group lại nhá, Ctrl G. Sau khi Ctrl G xong thì em chỉ cần chọn một cái mặt nạ và chọn vào thuộc tính là gradient đen trắng. Và câu chuyện của đen trắng của chúng ta đã học quá kỹ rồi, chúng ta chỉ việc làm sao kéo từ trên xuống dưới như này thôi. Là mất luôn. Em có nhìn thấy hình không ạ? Alo? Dạ có. Đấy, mất rồi này. Và lúc này chúng ta có thể kéo từ trên đây xuống đây. Ok, đấy, tia sáng của chúng ta đến đâu thì chúng ta sẽ xử lý đến đấy. Và có thể là như thế này. Được chưa? Và tất nhiên là cái đối tượng này, group này phải dưới cái layer gradient để làm tối 4 góc. Thì các bạn sẽ cầm này, kéo xuống này cho tôi một tí. Thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ trầm hơn. Và thiết kế của chúng ta đã ổn hơn cho cái phần mà như này rồi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Dạ, thấy rồi ạ. Rồi, tất nhiên là người ta cũng còn có những cái phong cách khác cho cái việc thiết kế của các bạn. Có thể là dùng một cái phương pháp. Đây ạ, có nhiều người dùng cái phong cách theo kiểu điện thoại. Các bạn có thể thay thế bằng một cái điện thoại đây để làm cho những sản phẩm về điện tử. Đây ạ, các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Lúc này các bạn sẽ lập ra một layer mới và chọn vào cho tôi một cái gradient G. Và trong một số cái sản phẩm điện tử thì người ta hay dùng là chuyển từ một màu, có thể là từ một màu hồng sang một màu xanh. Đấy, các bạn nhìn hồng xanh ạ. Và sau khi tôi chọn xong thì tôi sẽ kéo từ trái qua phải như này. Ví dụ tôi muốn rằng hồng ở bên tay trái và xanh bên tay phải. Đây là hình của chúng ta. Và lúc này chúng ta chỉ cần hòa trộn thuộc tính là làm sáng ảnh. Thì các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Alo? Dạ thấy này. Rồi, vậy cái tiêu chí này nó nằm ở chỗ làm sao? Nó chỉ có hai sắc độ đây, chuột phải chọn là Blending Option.
Trong phần blending option thì nó sẽ có một cái thuộc tính cho các bạn là cái màu xanh này tôi kéo vào đây. Nhìn đây nha, nó loại trừ cái màu xanh đó. Rồi. Sau đến đây rồi tôi thấy là cần êm hơn, tôi giữ phím An, tôi tách này ra được không ạ? Các bạn có nhìn thấy là bắt đầu tôi hơi đá một tí hồng mà được không ạ? Alo, cả nhà mình nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Được rồi ạ. Đấy, thấy nhá. Thì đây lại là một kiểu khác. Được chưa? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Và tất nhiên là không thích thì chúng ta lại xóa đi thôi. Bởi vì làm sao chúng ta có thể làm được tất cả mọi thứ. Và ở đây khi mà làm, ví dụ nếu logo này là màu đỏ sao? Cái chữ của chúng ta là layer số 9. Đâu rồi? Chuột phải chúng ta chọn vào layer số 7 là cái layer của cái này. Nếu logo chúng ta đang khóa nền mà nó lại chính xác lại là màu đỏ, đổ màu, thì các bạn nhớ là đổ màu như này thì nằm trên nền như này nó sẽ rất khó nhá. Các bạn nhìn thấy chưa? Đã là logo mà nằm trên nền màu xanh thì sẽ rất là khó, nên buộc các bạn nhớ cho tôi là chuột phải chọn là blending option. Để làm gì? Để thứ nhất là cái hình này phải có bóng, drop shadow. Và sau khi drop shadow xong thì em sẽ tăng cái giá trị này độ đậm lên, và không nên chọn màu đen mà hãy chọn màu xanh đen để nó cùng tông. Thứ hai là cái giá trị size này chúng ta sẽ lan tỏa ra để nó tạo ra khu vực tối. Thứ ba là trên có đỏ rồi thì ở dưới phải có tí đỏ, thì nên là các bạn sẽ chuột phải xuống phần phía dưới cho tôi. Đó là gì? Tôi lập ra một layer mới. Trong phần layer mới này các bạn có thể chọn đỏ hoặc chọn tím theo cái ý đồ của các bạn. Đây là chọn đỏ tím đều được hết. Lúc này các bạn chỉ cần chọn vào cái bút B của chúng ta và cho nó to bằng phím An và kéo ở đây. Bạn hãy tô vào cho tôi ở giá trị là dưới như này. Tô như nào cho nó phù hợp thì cái opacity này nó sẽ có giá trị. Và cái này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi hòa trộn là color và tô vào thôi. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? Alo, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ, thấy rồi đấy. Nhiều rồi thầy. Người ta gọi là kéo màu. Các bạn nhớ nhá. Và tất nhiên là khi tô vào đâu thì màu sẽ thay đổi đến đấy. Tô vào đâu màu sẽ thay đổi đến đấy nhá. Ví dụ thay đổi màu sắc của đối tượng nó rất là dễ nhá. Color là như vậy. Rồi, các bạn hiểu cái này chưa? Alo? Bút B của chúng ta. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ chọn qua cái phần thứ hai cho các bạn bút B. Thì trong phần bút B này thì các bạn sẽ có một cái thuộc tính nữa là các bạn sẽ dùng cho tôi một cái bánh xe. Và cái bánh xe này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái nền tảng, đó là gì ạ? Chúng ta có một cái trong cái bút name, bút chốc và bút tip thì bạn sẽ để bút tip cho tôi. Được chưa? Để nó hiển thị. Và tiếp theo nữa thì trong cái bút của chúng ta nó có cái gì ạ? Nó có một cái thuộc tính nữa cho các bạn, đó là cái này. Ở đây thì nó có một cái import cái đầu bút vào. Có nghĩa là lấy đầu bút từ bên ngoài vào. Các bạn nhớ nhá. Lấy đầu bút từ bên ngoài vào. Được chưa? Và để muốn lấy được đầu bút từ bên ngoài vào thì các bạn chỉ cần chọn vào đây. Và tất nhiên hãy chọn đến cái nơi mà tôi gọi là học thiết kế đồ họa. Học. Sau này thì bút của chúng ta sẽ tự chọn nội dung đồ họa và chúng ta chọn phím G. Thì cái file đầu bút này tôi sẽ gửi cho các bạn. Nhìn đi chưa? Bút này là bút tổng hợp. Được chưa? Nó gồm rất nhiều loại bút. Được chưa? Rồi, thì bây giờ các bạn sẽ đưa vào thì nó sẽ có thuộc tính giống như là cái bút G này của tôi. Và bút G này các bạn lưu ý rằng là nó chỉ làm sao? Loát khoảng một vài lần thôi, chứ loát nhiều quá nó bị nặng và nó sẽ bị làm sao? Không đưa được vào nữa. Nhá. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ rồi. Được rồi ạ. Rồi, bây giờ các bạn sẽ làm cái gì ạ? Chúng ta sẽ bỏ cái thuộc tính là màu đi. Chúng ta bỏ cái thuộc tính là cái đối tượng của chúng ta là cái omega. Ok, tôi sẽ chọn là cái phim này. Cái phim này tôi giữ nguyên cái màu tím rồi tôi sẽ xóa đi. Tiếp theo tôi sẽ chọn vào một cái màu xanh tôi xóa đi, và cái này tôi cũng xóa lốt. Được chưa? Rồi cái này tôi cũng xóa lốt. Và tất nhiên là đến đây thì cái omega của các bạn nó sẽ rất là đậm. Đấy. Chúng ta sẽ thay đổi khẩu vị bằng cách là chuột phải chọn là blending option, và chúng ta chỉnh cái độ bóng của đối tượng của chúng ta nó vừa phải thôi. Ví dụ shadow thì chúng ta sẽ làm sao chỉnh cho nó nhẹ này.
Được chưa? Rồi, bắt đầu back này, background này. Rồi, sau khi chọn là background này thì các bạn để ý cho tôi là tôi sẽ lập ra một layer mới. Được không ạ? Tại sao là layer mới này? Layer mới này thì tôi sẽ dùng phím G. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu xanh, và cái màu xanh này là xanh da trời nhé, các bạn nhớ nhé, da trời này. Đấy, có thể chọn một cái màu đậm. Và tiếp theo cái màu này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu nó sáng để tôi chuyển từ hai màu sang nhau. Được chưa? Và lúc này sau khi ấn OK xong thì tôi kéo từ trên xuống dưới nha. Đấy, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa ạ? Alo? Dạ, thấy rồi thầy. Sau khi mà kiểm tra cái này xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu đỏ đặt trên nền xanh này là tôi sẽ rút kinh nghiệm cho nhiều bạn là không nên dùng kiểu như này. Bởi vì đỏ trên nền xanh nó sẽ bị chói mắt nhá. Các bạn nhớ chưa? Tôi sẽ đổ lại bằng lệnh là Ctrl N thì nó sẽ có cái màu xanh như này. Và tất nhiên là đối với cái màu này thì tôi không nhất thiết phải là chọn một cái bóng nữa. Nên bạn có thể chọn vào Drop Shadow và chỉnh lại cái bóng cho nó ít đi. Và thậm chí là cái màu bóng có thể biến mất. Thậm chí là bỏ cái này đi. Được chưa? Rồi tiếp theo phần này thì tôi sẽ chọn vào cái gradient của chúng ta thì chúng ta sẽ có cái gì ạ? Đây, gradient là layer 8 đấy. Bạn có thuộc tính là 50%. Chúng ta sẽ ấn vào 50% nhé. 50%. 5. Số 5. Và sau khi đã có số 5 xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi được thuộc tính là cái này. Tại vì là chúng ta dùng mặt nạ. Và uốn lượn theo hình này thì các bạn chỉ cần tạo ra một cái mặt nạ như này cho tôi và dùng bút B. Bút B lúc này thì các bạn sẽ nhớ là nó đang là 100% opacity là màu đen này, tô đến đâu này mất hình đến đấy. Và tôi thu nhỏ lại và bắt đầu tôi tô. Ok, nhìn thấy chưa? Và tất nhiên là phần phía dưới này thì của các bạn sẽ làm sao? Mất hết. Tôi sẽ để lại cái phần phía dưới. Và tất nhiên là sau khi để lại phần phía dưới xong thì tôi sẽ để lại 100% cho các mọi người nhìn dễ hơn. Thì cái gradient của tôi là phía trên nó sẽ được nha. Và tất nhiên tôi tô tất cả những đối tượng này mất đi. Đó, có thể là hơi ám tím cái gì đó tùy các bạn. Được chưa? Nó vẫn là cái tông màu xanh đó. Ok. Sorry mọi người là chúng ta đang tô sai. Được chưa? Chúng ta phải tô vào trong mặt nạ. Thì chúng ta lại tô là sai. Nên tôi sẽ tô như này. Được chưa? Đấy. Thế là chúng ta có một cái bầu trời. Và trong cái phần bầu trời này thì bạn sẽ phóng to cho tôi cái phần này của các bạn này, nhìn thấy chưa? Bạn nếu mà muốn giữ lại cái này thì bạn sẽ dùng cho tôi một cái phương pháp là B. Nhá, nhìn này. Ở đây nó sẽ có đường xa gần cho chúng ta, xa gần như này. Nhưng mà bây giờ mình muốn dùng một cái màu làm sao cho ở cái giá trị của nó thì bạn có thể lập ra một layer mới và dùng bút Y và chỉ thẳng vào đây lấy cái màu này. Lấy cái màu này xong thì dùng bút B cho chúng ta thì hãy chọn cho nó một giá trị rơi tầm khoảng số 10. Và cái này thì vẫn là 100% nhé. Lúc này thì các bạn sẽ tô vào cho tôi, giữ phím An kéo thu nhỏ lại và chúng ta tô ra. Tô dần dần thì nó sẽ mất dần cho các bạn. Đấy, các bạn nhìn nhá. Đây cũng chỉ là cái phương pháp để chúng ta gọi là làm mờ cái đối tượng xa gần của chúng ta đi thôi. Đó, được chưa? Rồi bên này cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ tô làm sao để cảm giác nó sẽ chuyển vào nó êm hơn. Rồi, sau khi đã làm xong được cái việc này thì các bạn chỉ cần nạp ra một layer mới giúp tôi và chọn vào bút B. Và cái bút này thì tôi đã lấy từ cái phiên bản G rồi, nên các bạn chỉ cần chọn xuống. Hãy chọn một đám mây cực kỳ dễ chịu để tạo ra vấn đề về quảng cáo của các bạn. Thì bạn chọn vào đây cho tôi. Lúc này cái đám mây chúng ta có rồi thì chúng ta sẽ phóng to đám mây bằng phím An, kéo vào đây, bút mây mà, kéo vào đây. Và chúng ta chỉ vào đây một cái. Và tất nhiên màu này phải là màu trắng. Đó, và tất nhiên màu trắng thì bạn phải chọn vào 100% và bạn tích vào đây cho tôi. Thì bạn sẽ nhìn thấy cái đám mây của chúng ta đặt như này hay là đặt như thế này. Đó. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Hello. Đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã quảng cáo theo một dạng khác. Bắt đầu nó có đám mây trông nó xanh trong hơn và nó sẽ khác biệt đúng không? Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu thầy. Rồi cũng tương tự như vậy. Bây giờ chúng ta sẽ có một cái tiêu chí khác nữa là nếu mà tôi sẽ làm cái này, tôi lại bỏ cái này đi. Tôi lại chọn một cái background khác biệt đi ạ. Đây ạ. Chúng ta xóa đi.
Và tiếp theo tôi lại xóa cái này đi. Thì các bạn sẽ thấy một cái background phần phía dưới của chúng ta như này. Và tất nhiên cái hình này của chúng ta nó không còn cái giá trị nữa thì tôi sẽ bỏ cái phần chữ này đi. Chuột phải chúng ta chọn vào biểu tượng chữ và chúng ta xóa đi. Lúc này các bạn ấn vào Ctrl O giúp tôi. Chúng ta sẽ nằm chuột xuống. Chúng ta sẽ chọn vào phần nước. Các bạn nhớ nhé, chúng ta sẽ chọn vào phần nước. Và trong phần nước thì chúng ta sẽ có một cái nền tảng của chúng ta, đó là cái background. Cái hình thiết kế của chúng ta nó có thể như thế này. Và Ctrl A, Ctrl C và sau đó thì sang file thiết kế của chúng ta thì ấn vào Ctrl V thôi. Các bạn sẽ đẩy cái này xuống. Và sau khi đẩy xuống thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi kéo cái này sang này một tí. Và sau khi kéo sang này một tí thì tôi lại ấn vào Ctrl T và tôi lại kéo này một tí để nó đủ lớn, để nó nằm ở đúng phần giữa cho chúng ta. Được chưa? Đấy. Giống như cái phần này xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần background này của cái bầu trời của chúng ta là số 10. Chúng ta sẽ đẩy đuôi cái này lên một tèo này. Phần thứ hai là cái phần background gradient này của các bạn này, nhìn thấy chưa? Gradient này. Đây ạ. Thì với gradient này thì bạn sẽ chọn vào lại và dùng gradient là đen trắng để kéo lại cho nó dễ hơn chứ không phải dùng bút nữa. Đấy, chúng ta kéo từ đây đến đây. Hoặc kéo từ đây đến đây. Đây, kéo từ này xuống. Và sau khi kéo xuống thì các bạn sẽ nhớ là cái background này phía trên này của chúng ta này. Cái layer cái mặt nước của chúng ta đây, nó phải nằm dưới. Tôi cho xuống dưới tất cả bằng Ctrl Shift hoặc cùng tay trái. Thì lúc này cái biểu tượng màu này của các bạn nó sẽ gặp vấn đề là số này tôi sẽ vứt đi. Thì lúc này hai cái nền nó sẽ êm vào nhau rất là dễ. Và trong trường hợp này thì nó có rất nhiều những cái background để cho các bạn lựa chọn. Một là bạn có thể làm phát sáng. Đối tượng của chúng ta là phát sáng là đối tượng đồng hồ. Chuột phải chọn vào số 3. Chuột phải chọn vào số 3. Đây. Cái này của các bạn thì chỉ cần làm một cái thao tác là giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn. Và tất nhiên là tôi sẽ lập ra một layer phía dưới. Sau khi này phía dưới xong thì tôi sẽ đổ một cái màu cho các bạn bằng Aldenatel. Thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là tôi có màu trắng và lúc này thì tôi sẽ cần làm cho nó nhòe ra bằng filter, chọn vào blur, chọn vào Gaussian blur. Thì mọi người sẽ nhìn thấy cái độ nhòe của tôi. Được chưa? Đấy, nhấn nhá nhá. Và sau khi đã có cái này xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái phía trên thì phát sáng, nhưng phía dưới thì nó sẽ không phát sáng nữa. Nên buộc chúng ta sẽ tạo ra mặt nạ và dùng gradient đen trắng kéo từ trên xuống dưới. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái này chưa? Thế là chúng ta có phát sáng. Nhưng phát sáng mà đúng nghĩa của nó thì chúng ta phải chọn vào overlay nhé. Cái này phải dùng overlay thì cái màu của chúng ta sẽ rất là trong. Nhìn thấy chưa? Alo, các bạn hiểu cái này của tôi như nhỉ? Dạ thấy rồi thầy ạ. Rồi, tiếp theo cái hình này của các bạn là sau khi tôi đã chọn xong, các bạn sẽ phải ấn vào Ctrl G để đổi tượng. Được chưa? Hôm nay chúng ta sẽ làm kỹ cái này và chúng ta sẽ làm một cái thao tác đó là gì? Kéo từ trên xuống dưới. Và tất nhiên là sau khi kéo từ trên xuống dưới xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này nó sẽ phải làm sao? Nó phải ốp theo hình khác đúng không? Tôi sẽ chọn vào đây và tôi sẽ làm sao ạ? Đây ạ. Đây dưới của chúng ta là cái này. Đối tượng này chúng ta sẽ kéo xuống dưới này. Đây, Ctrl Z lại nhé. Trước khi cái này là tôi sẽ ấn vào biểu tượng như sau là giữ phím Alt. Số 3 đây. Đây. Được chưa? Cái này trên rồi. Cái này xuống dưới là Ctrl T. Và chọn vào thương giữ Shift và kéo như này. Sau khi mà đã chọn xong cái này xong thì bạn mới tắt bỏ nó đi. Và sau khi tắt bỏ xong thì các bạn nhớ cho tôi cái thuộc tính là chúng ta phải xếp lại Ctrl Shift F. Và tôi gọi là đồng hồ ốp hình đồng hồ. Được chưa? Và sau khi chọn ốp hình đồng hồ xong thì cái này nó khá là mịn màng rồi nên là chúng ta không phải dùng hiệu ứng nữa và chúng ta bật cái này lên. Và bắt đầu thực hiện thao tác là chọn vào filter, chọn vào disto và chúng ta chọn cái này. Với cái này sau này bạn chỉ cần chọn vào hiệu ứng là ốp hình đồng hồ và chọn vào đây. Thì cái hình đồng hồ của bạn sẽ bị nhéo theo hình. Cả lớp mình nhìn lên nó nhéo chưa? Alo? Alo?
Dạ, thấy rồi thầy ạ. Chuột phải chọn vào blending option. Lúc này thì chúng ta mới dùng cái thao tác là hiệu ứng cái ánh sáng của chúng ta có thể là từ dưới lên trên, để chúng ta có thể cầm máy kéo ở đây. Đấy các bạn nhìn chưa? Thì lúc này chúng ta giữ phím Alt, chúng ta tách này ra, chúng ta kéo như này thì tự khắc nó sẽ y theo hình đồng hồ của các bạn, nhìn thấy chưa? Và tất nhiên là trong quá trình này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta được như này rồi. Đấy nha. Rồi. Phần thứ hai nữa là gì ạ? Chúng ta sẽ có một cái thuộc tính là hòa trộn cho nó bằng cái là multi, là làm đậm màu. Và phần thứ hai nữa là chúng ta tạo ra mặt nạ và dùng gradient đen trắng. Rồi, kéo từ trên xuống dưới để cho nó chìm vào nền. Các bạn có nhìn thấy cái này chưa? Đấy thì lúc này chúng ta mới làm xong một cái phiên bản đó là bóng đổ của đối tượng. Thấy nhá? Đấy. Và với phương pháp này thì bạn có thể làm ra rất nhiều những tiêu chí của phần chữ, phần hình hay phần gì đó tùy các bạn. Tiếp theo nữa thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái giải pháp là bút bê. Và bút bê này thì các bạn sẽ chọn cho tôi đến một cái bút bê bằng nước. Ví dụ như là có nhiều người thì muốn sẽ làm những cái hiệu ứng nước chạy xung quanh hay là cái gì đó, thì ở đây nó cũng có. Ví dụ bạn có thể tích vào đây. Và tất nhiên là chúng ta không thể nào chọn ở đây, thì chúng ta sẽ thu nhỏ đầu bút lại và chúng ta sẽ làm như này. Chúng ta thu nhỏ lại như này. Và khi mà làm xong thì chúng ta chỉ việc làm sao lập ra một layer mới trên cùng chẳng hạn như này. Và bút của chúng ta là bút màu gì thì chúng ta tích vào đây cho tôi. Đấy, mọi người có thể quảng cáo theo hình thức như thế này được. Và thậm chí là chúng ta có thể thấp xuống như này, hay là thấp như này, đấy là tùy của mọi người. Có nghĩa là khi nước đã chạy rồi thì mọi người mới được quyền là lập ra một cái mặt nạ và dùng bút bê của chúng ta. Bút bê lúc này thì bạn sẽ trở về bút bình thường. Và cái bút này thì các bạn sẽ thu nhỏ đầu bút lại và chúng ta sẽ tô vào phần giữa là màu đen này, tô nó sẽ mất hình như này. Ok. Cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Alo. Dạ rồi thầy ạ. Rồi, tiếp theo này. Cũng là một cái tiêu chí đấy, người ta có thể tạo ra rất nhiều hiệu ứng cho cái bút của các bạn được. Bạn đã lập ra một layer mới và bút này thì sẽ là bút màu trắng nhá. Đấy, màu trắng này các bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Nha, nhớ này, màu trắng này. Tích màu trắng nhiều lần vào. Và ở đây nó có một cái thuộc tính nữa cho các bạn là gì ạ? Chúng ta có thể lập ra một cái chuột, chọn vào một cái biểu tượng là effect, chọn vào biểu tượng là style, chọn vào extrude chẳng hạn nha. Thì cái màu trắng của chúng ta nó sẽ có thuộc tính này tôi ok, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu trắng chúng ta sẽ lan tỏa. Nhìn thấy lan tỏa chưa? Chúng ta thử một cái thuộc tính là thử chuột phải chọn vào transform blending option và bỏ thuộc tính là transparency shape layer đi. Lúc này sau đó thì chúng ta mới dùng filter. Chúng ta chọn vào thuộc tính cái này. Chúng ta chọn vào style và chọn vào extrude. Trong phần extrude này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là cái tôi sẽ để là 150. Độ to nhỏ thì tôi sẽ để là 30. Ấn ok. Thử xem thì các bạn nhìn thấy chưa? Vậy thì nó sẽ không mang được đầy đủ tất cả tính chất đấy, thì chúng ta sẽ làm một cái thao tác như sau. Vậy thì có nghĩa là nó bắt buộc phải có một cái nền đen này. Cái nền đen này sẽ giúp ích cho chúng ta tạo ra một cái hình chuyển độ, nổi khối, tạo ra một cái background đối nghịch với cái sản phẩm của chúng ta để cho đẹp hơn. Đây là một giải pháp thôi. Bạn đổ một cái màu đen cho tôi. Sau màu đen xong này tôi cho xuống dưới này thì tôi có một cái chấm trắng. Được chưa? Thì cái chấm trắng này bạn có thể vẽ lại nhé. Vẽ lại bằng cách B này. Bạn tích vào điểm giữa này cho tôi. Đây, X. Được chưa? Và sau khi chọn vào điểm giữa xong thì tôi sẽ ép. Đây là một layer đấy. Tôi sẽ chọn vào filter. Tôi chọn vào biểu tượng là style. Và tôi chọn vào extrude. Lúc này các bạn sẽ chọn là độ to nhỏ là 30. Độ phóng to lên là 150. Nên tôi ok thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi được nha. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Alo? Dạ thấy rồi. Rồi các bạn có thể chọn vào filter, chọn vào style, rồi chúng ta chọn vào phần extrude lần thứ hai như này. Cái này tôi sẽ để là khoảng 15 thôi. Và tôi sẽ để cái này là 180 để nó dài hơn chẳng hạn như này. Thì các bạn sẽ nhìn thấy những cái tia của chúng ta sẽ bắn nhiều hơn. Đấy, nó nặng hơn, nhìn thấy chưa? Và tất nhiên sau khi đã làm xong thì bạn sẽ dùng cho tôi một cái giá trị. Cái giá trị là nghĩa là sao? Các bạn có thể
cái màu trắng và chúng ta hòa trộn làm sáng ảnh, hòa trộn làm sáng ảnh nó sẽ được như này, nhìn chưa? Và chúng ta có thể ấn vào Ctrl T và đảo ngược lên phía trên để nó sẽ tung tóe phía trên được như này không ạ? Ok, nhìn thấy chưa? Và với cái tung tóe phía trên này thì bạn sẽ cho xuống dưới tất cả giúp tôi nha. Nào, cho lên trên một nấc này, được chưa? Và tất nhiên cái này nó sẽ không còn phù hợp với cái đám mây nữa, nên là mình sẽ phải tắt bỏ cái đám mây đi. Ok, mọi người nhìn cái này chưa? Alo. Alo. Thấy có thể ạ. Rồi, thì các bạn sẽ nhìn thấy là với cái tiêu chí như này xong thì bạn chỉ việc đặt cho tôi cái chữ vào bên trong là chúng ta đã xong rồi. Và chúng ta có rất nhiều sự lựa chọn để cách làm việc nha. Ok, vậy thì cái bài đầu tiên một tôi đi chia sẻ cho các bạn về cái bút như thế này nó sẽ được nha. Và tiếp theo thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục tắt một cái layer 3 đi và chúng ta tắt nước đi. Sau khi đã có cái này xong thì tôi sẽ đưa cho các bạn đến một cái thuộc tính là cài đặt cái đầu bút của chúng ta ra sao. Các bạn ghi đi cách cài đặt đầu bút. Nào. Để muốn cài đặt được đầu bút thì chúng ta ấn vào bút B. Và chúng ta thu nhỏ lại. Thu nhỏ lại nó sẽ giúp cho chúng ta gì? Lúc này chúng ta có thể chọn một cái đầu bút cứng hay đầu bút mềm đây. Tôi sẽ chọn một cái đầu bút cứng. Tôi chọn cái hình tròn nó sẽ như này. Và tất nhiên là khi mà làm thì tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi chọn những cái màu trắng nha, được không ạ? Đó, được chưa? Để muốn cài đặt chúng ta ấn F5. Thì trong cái bảng F5 của các bạn sẽ gặp một cái phần đầu tiên của các bạn, đó là bút tip shape. Thì trong phần này nó sẽ có phần là spacing, là giãn cách giữa các đầu bút ra. Đây ạ. Bình thường nó sẽ như này này, đó. Thấy chưa? Còn các bạn sẽ làm sao kéo như này thì nó sẽ làm sao rất là sát nhau. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Được rồi ạ. Rồi, vậy thì trong trường này thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ giãn cách đầu bút ra là số 1. Rồi. Bước số 2 là các bạn ấn vào Shape Dynamic cho tôi. Thì trong phần Shape Dynamic nó sẽ có chỉnh độ to nhỏ của các bạn. Bạn kéo này cho tôi, nó tự to nhỏ cho các bạn. Kéo này tự khắc to nhỏ này. Được chưa? Rồi tiếp theo cái phần này nữa là gì ạ? Độ bay lên trên, bay xuống dưới thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Tự khắc nó sẽ bay lên trên, bay xuống dưới cho các bạn. Được chưa? Rồi tiếp theo nữa thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính nữa là transfer, là độ xa gần đối tượng, thì bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Thì cái này là xa gần đối tượng thì bạn tích vào đây. Nó sẽ có xa gần mờ rõ nha. Và sau khi làm xong thì bạn chỉ việc làm sao? Tắt bỏ đi. Và lúc này chúng ta vẩy ra thôi. Các bạn có nhìn thấy những cái hình này của tôi chưa? Đây này, nhìn chưa? Đó, để cho nó sinh động mà. Để cho nó sinh động cái hình này lên. Và tất nhiên sau khi làm xong thì bạn hãy dùng cho tôi thuộc tính là overlay. Màu sẽ được như này này, các bạn nhìn thấy không ạ? Ok, thu nhỏ đầu bút lại và vẩy như này được không ạ? Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Này, nhìn thấy chưa? Đấy, trang trí nhá. Rồi, thì đây là những cái hiệu ứng mà chúng ta có thể làm được cái điều mà chúng ta mong muốn, có thể là như thế này. Được chưa? Ok, thì tất nhiên là cái phần background tôi đã dạy cho các bạn xong, và cái bút chúng ta đã điều chỉnh được cái cấp độ số 1 là như này. Ok, ai còn có ý kiến gì cái này không nhỉ? Không ạ. Với cái này các bạn có thể làm tuyết, làm mưa, làm rơi đủ các kiểu, và thậm chí là những cái bút của chúng ta được quyền là tạo hình thiết kế được bằng cách như sau. F5. Tôi xóa bỏ cái này đi cho các bạn xem. F5 này. Bút B, và cái bút B này của các bạn thì tôi sẽ chỉnh cho nó là cái Shape Dynamic, là chỉnh nó sát lại với nhau này. Phần thứ hai là cái scanting, là bay lên trên bay lên dưới, là cho nó sát lại với nhau này. Nhìn thấy chưa? Nó sát lại như này thì các bạn vẽ như này nó sẽ làm sao? Rất là sát. Đấy, nhận lập ra một layer mới này, xong vẽ như này thì các bạn có thấy nó sát nhau không? Ok, mọi người hiểu cái này chứ nhỉ? Dạ, rồi ạ. Đây, cái này thì tôi sẽ cho nó giãn ra một tí nữa để cho nó xa ra để cho mọi người nhìn này. Đấy, thấy chưa? Rồi bay lên trên, bay xuống dưới thì của các bạn là cái này thì bạn sẽ cho nó bay như này cho tôi. Để cho và tôi thu nhỏ đầu bút lại và tôi vẽ như này, đúng không? Đó, mọi người có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Alo? Alo, sau đó thì bạn sẽ chọn vào transfer nhá. Vậy thì lúc này sau khi đã làm xong được cái hiệu ứng
điều chỉnh về độ xa gần, độ bay lên trên, bay xuống dưới, và cái này thì bạn có thể viết thành con số, ví dụ như là trừ 30, 30 gì đó thì mọi người có thể viết hình như thế này được, nhìn chưa, 30%. Còn nếu không thì mọi người có thể tạo ra một cái đường uốn lượn như thế này. Alo, nhìn chưa? Và chúng ta có thể cho to ra một tí và chúng ta chỉ một vài cái tích đúp vào, có thể to nhỏ khác nhau, và thậm chí là thu nhỏ như này và vẽ như này, được không ạ? Ok, và sau khi đã làm xong được cái vị trí này xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi thuộc tính là hòa trộn overlay. Mọi người hiểu cái này của tôi chưa? Alo. Dạ hiểu rồi thầy. Rồi, cái phần này thì các bạn nhớ là nó sẽ ứng dụng cho mỹ phẩm, ứng dụng cho trang sức, rồi thậm chí là tạo ra những cái ánh sáng lấp lánh cho những cái nhân vật nổi tiếng nha. Nhân vật nổi tiếng là sao? Tôi sẽ kiếm một cái ảnh nhân vật nổi tiếng cho các bạn xem. Không biết có không, Canchono. Chúng ta chọn vào download. Trong phần download thì của các bạn thì tôi sẽ có một cái phần tên là cái gì nhỉ? Chúng ta sẽ có phần trang sức. Trong phần trang sức thì tôi sẽ có một cái hình ảnh cho các bạn. Rồi đấy, thì nhân vật của chúng ta sẽ có không thì tôi sẽ kiểm tra lại. Đâu nhỉ? Chúng ta sẽ chọn vào nhân vật. Đây là trang sức. Chúng ta back lại, chúng ta sẽ có một cái iPhone. Ok, chúng ta back lại. Đây nha. Nó có quá nhiều những cái đối tượng để chúng ta có thể lựa chọn. Ok. Nhiếp ảnh. Tất nhiên là tông màu sẽ phải thay đổi nhá. Còn cái này thì mình sẽ chọn lựa dần. Các bạn chọn vào kem, các bạn chọn vào VinFast. Rồi các bạn sẽ chọn vào hình ảnh. Cái này hết rồi. Tôi sẽ chọn vào sang cái thứ hai là cái trang sức này. Thì cái này thì tôi có một cái số 1, số 2. Hình như là mình kiếm được một cái nhân vật ca sĩ mà không biết nó nằm ở đâu. Ok, nhiếp ảnh. Thấy chưa? Các bạn có nhìn thấy hình ảnh này không? Chúng ta chỉ việc cắt ra thôi này, câu chuyện của chúng ta đã khác lắm rồi. Đây, ok, chúng ta sẽ chọn ở đây xem là có không. Không có. Ở đây xuống dưới nữa, còn nhiều lắm. Các bạn sẽ kéo xuống cho tôi. Ở đây thì tôi có cái này. Và chúng ta sẽ có một cái đồng hồ. Không có. Đồng hồ thông minh, thời trang sự kiện. Kiểm tra lại một lần nữa. Nhiều quá nên là nhiều lúc cũng khó khi tìm. Đấy, mà không sắp xếp thì nó mệt lắm. Đồng hồ nữ. Đấy thì các bạn nhớ là chúng ta chỉ cần tìm được một cái nhân vật bên trong của cái hình đấy là chúng ta sẽ làm được rồi. Hôm trước thì cũng đã cắt một cái hình nhân vật là ra cho các bạn xem rồi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tìm một cái nhân vật đưa vào nhé. Đấy, những cái sản phẩm như này thì bạn có thể thay thế bất cứ một cái đối tượng nào. Ví dụ Canchono. Tôi sẽ chọn đến phần mỹ phẩm đi cho nó nhanh. Chúng ta sẽ chọn vào phần thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn vào phần mỹ phẩm. Ở trong phần mỹ phẩm thì có các bạn là sẽ có chai nọ các kiểu, thì bạn có thể chai xanh, đỏ, tím, vàng. Tùy theo cái đối tượng mà chúng ta mong muốn thì chúng ta có thể chọn màu sắc. Ví dụ như đối tượng của chúng ta là chọn cái này. Sau đó thì chúng ta chọn cái này và chúng ta ấn OK. Đấy.
Ví dụ ảnh này đã chọn vào rồi đây, chọn vào đây. Chúng ta chọn vào Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn những cái màu nền. PNG nhé. Các bạn sẽ chọn PNG cho tôi. Đây, nền đây. Chọn 1, chọn 2. Và khi đưa sang thì nó sẽ là dạng không nền như này thì bạn ấn vào Ctrl A, Ctrl C và sang file thiết kế thôi. Cái phần nào mà không dùng nữa thì các bạn cứ tắt đi. Cái này cũng không dùng nữa, tôi tắt đi. Và tôi sẽ sang cái file thiết kế là cái này, đúng không? Thì riêng cái đồng hồ này của các bạn thì các bạn chỉ cần chọn vào cái layer số 3. Đây, layer này của các bạn thì tôi sẽ chọn vào đây. Tắt bỏ cái này đi và tôi tắt bỏ cái này đi. Đây, tắt bỏ cái này đi, tôi tắt bỏ cái này đi. Và tiếp theo là tôi sẽ chuột phải, tôi sẽ tắt bỏ toàn bộ cái layer số 4 này, tắt đi. Và tiếp theo nữa thì tôi sẽ chọn là layer 12, tôi cũng tắt luôn. Đấy, thì các bạn nhìn thấy không? Chúng ta sẽ chuột phải chọn vào layer số 5, tắt bỏ cái này đi. Và các bạn ấn vào Ctrl V như này. Được chưa? Và tất nhiên thì những cái hình này của các bạn thì nó sẽ đặt vào đúng chỗ này, nó sẽ được luôn. Và cái màu sắc thì các bạn sẽ nhìn thấy là tất cả những cái phần là layer số 1 này của chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta tắt bỏ đi. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái bóng đổ tôi chưa? Rồi, sau khi đã có xong này thì cái này hình này của các bạn thì các bạn đưa sang cũng được. Nhưng mà trước khi mà làm sang một cái này thì buộc là cái ảnh này của các bạn là phải làm sao? Chuột phải chọn là 17 này. Được chưa? Các bạn có nhìn cái này nó phải ám xanh không? Alo? Alo. Rồi, để muốn ám xanh thế này nhá, các bạn bỏ cái này đi cho tôi. Cái này thì các bạn sẽ thấp xuống này. Đấy, nó nằm đúng độ thì nó sẽ đẹp hơn và nó sẽ chính phủ tương phản. 17 này các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái hiệu ứng đó là Carbon. Carbon thì các bạn sẽ nhớ là tôi sẽ chọn vào thuộc tính là chỉ tác động của nó thôi. Ở đây nó sắc độ là trung gian. Sắc độ thứ hai shadow là vùng tối và vùng sáng thì tôi chọn trung gian này, cái này tôi ám xanh. Tôi kéo xanh ra đây, nhìn thấy chưa? Đấy, xanh lạnh hơn rồi. Tiếp theo cái này kéo ở đây nó sẽ lạnh hơn. Và tiếp theo tôi sẽ chọn là shadow là vùng tối, tôi sẽ cầm này tôi kéo xanh. Cái này tôi sẽ kéo xanh. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và thứ hai, xanh thì đối nghịch với vàng, tôi chọn vào highlight là vùng sáng, tôi kéo ở đây và tôi kéo tăng vàng lên cho các bạn. Đấy thì nó sẽ tương phản cho các bạn về chính phủ nhá. Mọi người hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Alo? Các bạn hiểu cái này chưa? Vậy thì khi làm sản phẩm thì bạn có thể ứng dụng những cái mà hôm nay tôi vừa chia sẻ cho các bạn để làm ra những cái sản phẩm. Có thể đăng lên Shopee, có thể đăng lên trang web, có thể là đăng lên trên TikTok để mà chúng ta có thể là bán hàng. Chúng ta có thể ứng dụng cho sản phẩm. Tất nhiên nó sẽ liên quan đến cả chữ nữa. Nhưng chữ của chúng ta thì chúng ta chỉ đi sưu tầm và chúng ta đi chép lại rất là nhiều những cái phông chữ đẹp của các thương hiệu nổi tiếng là ok rồi. Ok? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Dạ hiểu rồi. Rồi, sau cái bài hôm nay thì tôi đã dạy cho các bạn phần đầu tiên của phần bút trong thiết kế của Photoshop rồi nha. Alo. Rồi, bạn nào có câu hỏi gì nữa không nhỉ? Đó, bài học hôm nay bút của phần 1 chúng ta đến đây. Bài tập về nhà là làm cái poster về đồng hồ trước đó. Đúng rồi, poster về đồng hồ, poster về các loại về sản phẩm về mỹ phẩm, trang sức, rồi những cái sản phẩm về kể cả là điện thoại có được không? Alo? Được ạ. Đấy, rồi dao cạo râu, rồi máy đấm bóp hay cái gì đó mình đều làm được kiểu đấy được mà. Em hiểu không? Thậm chí là kể cả là về trà sữa người ta vẫn có thể làm được, bởi vì cái nước đặt trên nước được mà, nó có tông sáng và tông tối mà. Nhá. Làm tùy ý, tùy biến đúng không thầy? Đúng rồi, lúc này phải là tùy biến, nhưng em sẽ phải tự tìm tư liệu của em làm. Bút của giai đoạn này là chúng ta đang thiên về lý thuyết nhiều. Và trong cái phần lý thuyết thì tôi vừa nói cho các bạn vừa là bút vừa là điều chỉnh màu để các bạn ốp vào nhau để làm sao cho nó hợp lý nhá. Alo. Alo, cả nhà này mình nghe được chưa nhỉ? Alo. Dạ thầy. Dạ, dạ nghe được. Các bạn có ý kiến gì không? Nào, có bạn nào dạ, em không. có khúc mắc gì không để mình hỗ trợ nào? Bởi sau thì chúng ta sẽ phải nâng cấp lên nhiều phiên bản nữa nha. Alo. Thí
mình nên thiết kế mà ông sớm mình hỏi lại cái khác được đúng không thầy? Cái gì em? Kiểu kiểu mình không thích cái background mặt nước với bầu trời đồ á thì mình có thể tùy biến mình đổi được Đúng rồi. Khi mà mình làm với nước thì cái nào nó hợp với nước, em có thể quảng cáo cho Aquavina, có được không? Alo? Dạ được thầy ơi. Đấy, ví dụ thế. Có phải lúc nào cũng dùng nước đâu, mà đây chỉ là ví dụ cho em thôi. Còn cái bút của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ có một cái bút là hình tròn làm background rồi tạo ra những cái vệt sáng đó. Đấy là ứng dụng thôi, em hiểu chưa? Còn cái việc mà mình muốn làm được thì mình có phải đi xem nhiều, nhìn nhiều không? Tại sao tôi lại gợi ý được ra cái Aquavina? Bởi vì cái Aquavina thì nó đang dùng rất nhiều hiệu ứng như thế này nhá. Alo. Dạ em hiểu rồi. Ok em. Rồi còn bạn nào có ý kiến gì nữa không nhờ? Có câu hỏi. Thầy ơi, Rồi em nói đi. thầy cho em hỏi hai cái nội dung là thứ nhất là thầy có thể nói cho em kiểu tổng hợp chung chung một xíu về cái yêu cầu của các cái tính chất của đối với một cái thiết kế, ví dụ như là về bố cục nè, ở trong bố cục xa gần hoặc là có to nhỏ gì đó, có tương phản. Đó, rồi về màu sắc là liên quan tới sắc độ, ánh sáng. Đó, tới chữ thì nó có các ví dụ như là chữ cứng, chữ mềm hoặc là cái to ở đâu, nhỏ ở đâu á. Đó là hết nội dung 1. Đối với nội dung 2 thì thầy có thể nói lại cho em về cái lý thuyết của blend màu. Cái blend màu thì em phải đến blend màu em à, với em học qua cái phần này đã rồi đến blend màu, em hiểu chưa? Rồi không thể nào mà với làm tại một nãy phát em thấy em biết là cái câu hỏi của em là nó tóm tất cả những cái vấn đề về đồ họa đấy, không phải một cái đâu nhá. Như này nhá, trước khi làm về một cái thiết kế em phải để ý này. Thứ nhất là mình sẽ phải tìm được tất cả những cái thiết kế ấn phẩm mà em đang mong muốn hướng tới. Khoảng 10 đến 20 cái thiết kế trên thị trường hiện tại bây giờ. Em hiểu cái đó chưa? rồi thầy. Rồi em phải tìm được điều đấy nhá, bởi vì trên cái phiên bản đấy thì em sẽ học được về cái cách của cách thị trường của chúng ta, những cái cách nhìn của khách hàng chúng ta chấp nhận nó. Bởi vì sao? Có rất nhiều người khi làm về thiết kế đồ họa nhưng mà ra trên thị trường thì người ta em bảo em làm đẹp lắm nhưng mà mỗi tội là khi đưa cho khách hàng người ta không đồng ý. Bởi vì làm sao? Em làm xa thực tế, em làm không có tính ứng dụng thực tế. Tuy rằng em làm rất mỹ thuật, xét trên góc độ mỹ thuật thì em ok, nhưng mà xét góc độ về ứng dụng thực tế thì lại không có. Em hiểu cái phần đó chưa? Alo? Alo? Dạ em nghe. Rồi. Em nghe. Tiếp theo là ý là rồi em nói đi. trên như thầy nói là ý là quan trọng thì vẫn là cái thực tế và cái mong muốn khách hàng á. Đúng rồi. Thì còn đối lại, nhưng mà em cũng tức là ví dụ như bữa giờ thầy dạy á, thì ví dụ thầy nói có thể ví dụ trong một bức ảnh này thầy thấy chỗ này còn thiếu ví dụ độ sáng hay độ tối á, thì liên quan tới kinh nghiệm thì mình còn phải làm nhiều mình mới biết. Rồi như này nhá, ý là rồi thầy chia sẻ này, thước đo tiếp theo cho em này. Tại sao lại chúng ta lại thiếu độ sáng độ tối? Bởi vì thực ra bản chất đồ họa của chúng ta chính là thực tế. Tại sao lại người ta quan sát cái đồng hồ là ánh sáng cái chiếu từ trái qua phải vào thì mình phải gẩy sáng bên tay trái và lại làm tối bên tay phải, đúng không? Bởi vì đấy là nguyên tắc về khối. Em sẽ phải là người đi nhìn nhiều cái khối, em sẽ biết được rằng là chỗ nào ánh sáng vào đập vào, nên là cái này nó sẽ cực kỳ là tốt cho những cái bạn là chụp ảnh nha. Tại sao phải gẩy sáng, tại sao phải kéo màu? Thực tế nó chưa có điều đấy nhưng người ta vẫn phải cố tình làm điều đấy để làm sao nó có luật thị giác, nó phải có to nhỏ, nó phải có gì, nó phải có chính phủ, trước thì gần thì làm sao rõ và xa thì phải là mờ, đúng không? Em sẽ bắt gặp rất nhiều những cái poster banner hiện tại bây giờ người ta đang làm dạng đấy. Ví dụ những chiếc lá nó bay thì chiếc lá gần thì nó sẽ làm sao rõ, nhưng chiếc lá xa thì nó phải mờ, chiếc lá gần thì nó phải tươi và chiếc lá xa thì nó phải đậm hơn chẳng hạn, như thế được không ạ? Nha. Sau khi em làm xong cái đó thì bắt đầu đến với cái phần thứ hai là sắp xếp bố cục. Thì cái bố cục của em nó phải tuân thủ theo giá trị như sau. Ai là nhân vật chính? Có đúng không? Các bạn có đồng ý với tôi là nó phải có nhân vật chính không? Vậy thì nhân vật chính có to không? Hay là nhân vật chính phải nhỏ?
Vậy thì cái nhân vật chính đấy nó đặt trong cái hình chữ nhật hay là đặt trong hình vuông, thì đất nào dành cho nó, chiếm tỷ lệ bao nhiêu %? Đúng không? Có nhiều người bảo là em phải chiếm 2/3. Các bạn có đồng ý tôi điều đấy không ạ? Alo? Dạ đúng. Chiếm 2/3 rồi, tốt rồi. Nhưng mà mỗi tội là khách hàng người ta đưa cho em cái số lượng chữ nó nhiều hơn sao? Thì làm sao mà đúng được? Em có đồng ý không? Dạ đúng rồi. Đấy, vậy thì cái câu chuyện của chúng ta là gì? Tại sao tôi lại nói các bạn là lên trên mạng tìm cho tôi những cái nội dung content của những cái thiết kế banner poster để các bạn làm lại. Thì cái chữ đấy của chúng ta chữ thật, nó nhiều hay ít. Vậy thì nếu mà chữ nhiều thì chúng ta không thể dùng phương pháp đấy được. Nhưng chữ ít thì chúng ta làm được phương pháp đấy. Đúng chưa? Rồi, vậy thì sơ bộ nhá, em sẽ làm được điều đó. Nhưng ở đây cái tư duy của khách hàng đấy thì người ta sẽ là nhìn này. Sau khi em làm xong, làm đẹp, em có đồng ý với tôi là em sẽ bắt gặp cái sản phẩm của chúng ta ở đâu đó không ạ? Ví dụ sản phẩm in ấn. Đã bao giờ biết sản phẩm in ấn như là một cái poster thì người ta có thể đặt ở trung tâm thương mại, hoặc là bến xe buýt, hoặc là một chỗ nào đó trong cái shop, hoặc là một cái cửa hàng, một cái gì đó không ạ? Đúng không? Dạ đúng. Ok. Vậy thì cái câu chuyện của chúng ta, tại sao chúng ta đi qua đấy mà chúng ta phải dừng lại? Tại sao chúng ta đi qua đấy mà chúng ta phải thấy là ô, cái này đẹp nhỉ? Ô, cái này trông lạ nhỉ? Ô, cái này trông hay nhỉ? Vậy các bạn có đồng ý với tôi là cái giá trị ấn tượng đầu tiên là ảnh phải ấn tượng không? Alo? Dạ đúng. Vậy Dạ đúng. đầu tiên bạn phải làm cho tôi ảnh phải ấn tượng đã. Được chưa? Vậy thì ảnh ấn tượng chúng ta có thể là đẹp, bóng bẩy hay cái gì đó. Ảnh ấn tượng nó tùy thuộc theo sự đánh giá của khách hàng, chứ lại không tùy thuộc đánh giá từ cái con người của chúng ta. Nếu chúng ta là người không hiểu với khách hàng, chúng ta sẽ tự làm theo ý của chúng ta. Bởi vì các bạn có thấy là nếu tôi làm như này giống như tôi đang là giám đốc, tôi quyết định sản phẩm của tôi không? Đúng chưa? Alo? Dạ đúng rồi. Nhưng mà ví dụ khách hàng tôi làm những cái bác mà nông dân chẳng hạn, thì người ta nói ôi cái này trông xa với cái tầm nhìn của tôi quá. Ok, tôi không phải định vị cái này nó là cái gì, nó trông nó mới quá. Vậy thì có nghĩa là tôi sai, đúng không? Nhưng thà rằng tôi đặt một cái đồng hồ nhưng mà đằng sau là ruộng lúa sao? Bởi vì cái phân khúc khách hàng của tôi hướng đến là những cái người ví dụ như thế. Có đúng không em? Dạ đúng Rồi rồi. tiếp theo nhá, em làm bất cứ một sản phẩm nào thì đừng có trừu tượng, nó phải thực tế. Ví dụ em nói nước cam thì phải là quả cam rất tươi, có đúng không? Có tươi không? Dạ đúng rồi. Đấy, em làm cái gì làm nhưng nó tóm lại là phải tươi nhá. Nó phải mang tính chất của tất cả những cái đang xảy ra như thế. Có nhiều người bảo là phải làm có cái mới. Đúng rồi, cái mới, bạn làm một người làm đồ họa là có tính sáng tạo, tạo ra cái mới, nhưng cái mới nó phải có tính ứng dụng và nó không quá xa so với cái tầm nhìn và cái tầm tưởng tượng của họ thì ok, được chưa? Phần thứ ba nữa là tại sao, ví dụ tôi nói về một chủ đề về tổ yến thôi nha. Nào, ví dụ nhá, em có thấy cái poster này nó đang gặp một cái vấn đề. Các bạn biết cái này là dành cho lứa tuổi bao nhiêu không? Alo? Nào, em biết cái này dành cho lứa tuổi bao nhiêu không? Alo? Khoảng từ 28 tới 35 này. Đấy, lại đoán như này. Vậy thì tôi cho các bạn hai cái phong cách mà thiết kế hiện tại, banner, poster hay bất cứ một sản phẩm nào. Một là nó sẽ đứng bằng chính sản phẩm đó, có nghĩa là thiết kế chỉ có sản phẩm thôi. Đồng ý không? Ví dụ iPhone 15. Bạn có nhìn iPhone 15 chưa? Nào, trước khi đi mua một sản phẩm nào đó thì bạn có đồng ý với tôi là bạn đã là người tìm hiểu quá kỹ về sản phẩm được không ạ? Alo? Dạ đúng rồi. Bạn có dám mua một cái sản phẩm mà nó chỉ thấy đẹp thôi mà bạn không biết nó là bạn không biết là tính năng nó ra sao chưa? Alo? Dạ không ạ. Vậy thì nó tùy thuộc vào vấn đề truyền thông của em, là nếu chúng ta đứng một mình thì nó sẽ nói bằng tính năng của sản phẩm. Ví dụ cái đồng hồ này
Tại sao lại nó là khoảng 200 triệu chẳng hạn? Vì sao? Bởi vì có thể là dây bằng dây gì, mặt của nó là bằng gì, vàng trắng này, con nạm bằng kim cương này, các kiểu này, đúng không? Vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là khi mà tôi làm này tôi phải trích đoạn ra là tôi sẽ phải phóng to một cái đoạn là cái mặt nó bằng kim cương, rồi cái bộ máy nó sẽ như thế nào, bằng vàng viết các thứ, đúng không ạ? Em đồng ý tôi điều đấy không ạ? Dạ đúng rồi. Rồi, vậy ví dụ nếu mà em là người bán xe ô tô sao? Tại sao cái con xe ô tô kia nó to hơn mà nó lại rẻ hơn, và tại sao con xe ô tô này nó nhỏ hơn lại đắt hơn? Em có hiểu điều đấy không ạ? Có nghĩa là trước khi làm một sản phẩm chúng ta phải hiểu về sản phẩm đó, tìm hiểu cực kỳ kỹ thì chúng ta mới bán được. Ví dụ người ta bán ô tô, người ta phải tính là option nó như thế nào, nó có hiện đại hay không, tính năng an toàn nó ra sao chẳng hạn, đúng chưa? Em hiểu cái này không? Dạ em hiểu rồi. Rồi, phần thứ hai nữa là khi mà làm về sản phẩm này có người mẫu. Có nghĩa là kiếm một cái người đẹp trai, có một người xinh gái, có một người nổi tiếng đeo cái đồng hồ đấy. Sau đó thì người ta đeo đồng hồ đấy để làm gì? Đối với người truyền thông, người ta sẽ đặt cái poster đấy vào vị trí của những người mà hay nhìn được cái người nổi tiếng đó, hay người thích đẹp trai đó. Thậm chí là tại sao là tôi làm dùng đồng hồ nhưng lúc này tôi sẽ xuất hiện trước đâu. Ví dụ sau này em làm chạy quảng cáo Google hay là gì, người ta sẽ target cái sản phẩm của chúng ta là vào ở vị trí nào, ở khu vực văn phòng nào, hay là những cái người nổi tiếng, hay là thành phần là công ty giám đốc. Em hiểu cái này chưa? Dạ em hiểu. Đó, vậy thì khi mà có người đẹp như vậy thì đấy là tổng quan. Còn trích đoạn là sao? Trích đoạn nó phải là hiện đại, nó phải xịn, giá tiền ra sao. Thì có nghĩa là ví dụ nhé, tôi là một người quảng cáo cho sữa canxi nhưng mà tôi lại có hai cái hình ảnh của người lớn tuổi dùng ở đó. Thì các bạn có đồng ý với tôi là sau khi tôi truyền thông xong thì tôi sẽ làm sao? Nhìn phát tôi biết là hãy mua cái này về cho bố mẹ của chúng ta. Có đúng không? Em hiểu cái này chưa? Dạ em hiểu. Đấy, vậy thì cái ảnh nó xuất hiện để làm gì? Đó là tăng giá trị tương tác khi bắt đầu bạn đi lại truyền đơn. Có nghĩa là bạn hãy dùng một cái poster này chính là một cái hình ảnh để các bạn truyền đơn đến trước mặt của người dùng. Nhưng trước mặt người dùng nó phải làm sao? Cái này nó sẽ kích thích cái giá trị mong muốn, và đây là một trong những cái giải pháp, là những cái sự thèm muốn về cái ảnh sản phẩm đấy để phục vụ cho mục đích của khách hàng. Đúng chưa? Em hiểu cái này chưa đã? Vậy thì sau này mình mới tư duy là tại sao ảnh của chúng ta phải có cái này, phải có cái kia. Đúng không? Chứ đâu có phải là chúng ta đưa ảnh vào chúng ta cứ ghép bừa đâu. Đúng không? Dạ rồi. Đấy nhá. Hiểu cái này chưa đã? Và sau khi làm xong thì bắt đầu chúng ta sẽ liên quan đến cái việc nào? Liên quan đến vừa rồi tôi vừa nói đến tổ yến. Ví dụ như là tổ yến thì thường thường chúng ta mua để dành cho ai? Nào, các bạn nghĩ là mua tổ yến dành cho ai à? Mua làm quà cho mọi lứa tuổi thôi. Mua làm quà cho mọi lứa tuổi nhưng chủ yếu là cho ai? Có phải là người lớn tuổi là bố mẹ chúng ta sẽ tốt hơn không? Alo? Dạ đúng rồi. Vậy tôi lại chia sẻ cho bạn biết là những cái người mà thiên về cái cảm giác gia đình ấy thì là người nhóm gì nha. Những người hướng về nội tâm, đúng không các bạn? Alo? Alo? Dạ em hiểu. Bạn có biết rằng là những người hướng về nội tâm, nếu mà họ chỉ cần chat trên mạng hoặc là bạn nghe ai nói một tí thì cái tốc độ ra chữ của họ rất là chậm, không nhanh như bình thường đâu, các bạn nhớ nhé. Mà nếu mà bạn là người bán hàng mà bạn lại đi vào tốc độ rất là nhanh như thế thì ngay lập tức là bạn sẽ không bán được hàng. Vậy thì trong cái thiết kế đồ họa nó tồn tại dưới dạng gì? Đó là cái content của các bạn là thiên về gợi cho người ta về cái cảm giác về gia đình, món quà tặng ba mẹ, món quà tặng người thương, món quà tặng cái gì đó. Em hiểu cái này chưa? Dạ rồi. Vậy thì khi mà người ta lên content rồi, người ta lên được hình ảnh sản phẩm rồi, bắt đầu mới lên hệ thống chiến dịch, phát tờ rơi bên ngoài, in ấn hay là làm biển cái gì đó tùy các bạn, thì lúc này nó mới đi đến đích được nha. Vậy thì đồ họa chúng ta chỉ là một phần, nhưng chúng ta cũng phải hiểu rằng cái ảnh này nó bán cho ai, nó xuất hiện trước mặt ai nhá. Ok.
Còn chia sẻ nếu nó còn dài lắm, nó không thể là như này được. Ok. Giai đoạn thì mình học về tool đúng không thầy? Còn những giai đoạn sau mình sẽ học về tư duy thiết kế. Tư duy thì nói thật cho các giác. bạn biết là có nhiều người nói tư duy nhưng có hiểu đâu. Cứ nói về cái ok niêm luật bố cục, ok đúng. Nhưng nó chỉ đúng trong phạm trù của bạn là một cái người hiểu về mặt mỹ thuật thôi. Còn như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho bạn biết là từ content đến cái ảnh sản phẩm phải như thế nào, phải liên quan đến cái người đấy nó có thuộc tính ra sao, có đúng không? Bởi vì nó còn quyết định những cái vấn đề về bán hàng nữa cơ mà, có đúng không? Bởi vì chẳng nhẽ mình làm truyền thông này rồi mình để chơi chơi thôi à? Mình có bán hàng không em? Mình có truyền thông sản phẩm không? Và khách hàng có tìm đến sản phẩm của chúng ta không? Ok, mọi người hiểu cái này chưa? Nha, tất nhiên là những cái câu chuyện nên là câu chuyện chúng ta sẽ phải là tương tác. Ví dụ như tôi cũng biết, bởi vì là thực ra là tôi dạy UI UX thì tôi cũng biết cái đó, nên là tôi sẽ nói cho các bạn biết là làm ra một sản phẩm nó phải tiêu chí như nào. Đầu tiên, ảnh phải ấn tượng. Thứ hai, trên ảnh ấn tượng bắt đầu người ta dừng lại. Ví dụ em xem trên Facebook hay TikTok, em thấy ảnh ấn tượng quá, em dừng lại ngay. Em thấy giá kinh quá, ảnh đẹp quá, dừng lại ngay. Và dừng lại sau đó thì người ta bắt đầu mới đưa nội dung vào. Thì cái nội dung chính là phần content em đưa trên cái ảnh đó. Em làm ảnh chữ đẹp, rõ ràng, chính phủ, nó có giá trị về cái tạo ra một cái tương tác. Vậy thì cái câu chuyện chữ đó nó phải mang tính kêu gọi hành động của khách hàng. Hãy kích vào đây ngay, hãy đăng ký ngay, hãy mua ngay, hãy là cái gì đó. Các bạn hiểu không? Nhận quà tặng hay cái gì đó nó tùy thuộc vào sản phẩm và tư duy của người đứng đầu hoặc tư duy của chiến lược của sản phẩm đó. Được chưa? Rồi bắt đầu người ta mới đưa một cái thông điệp. Rồi thông điệp ấy thì em sẽ phải có lời kêu gọi hành động đấy nha. Ok. Vậy thì đấy là quy trình tư duy của một khách hàng khi xem một sản phẩm như thế nha. Và chúng ta bám sâu vào, chúng ta nghiên cứu sâu cái đấy. Thì dù em có thể làm hiện đại hay là cổ truyền hay là cái gì đó, thì cái cuối cùng em phục vụ được nhiều khách hàng thì em là chính là người đứng số 1 và là top 1 luôn. Chứ chả cần phải quan trọng là nó đẹp, nó đẹp một tí nhưng lại tương tác kém sao. Em hiểu cái này chưa? Hiểu. Ok. Vừa rồi thì cũng đã chia sẻ cho một vài cái ý kiến mà mình cũng biết đó. Thì hy vọng rằng qua cái bài này thì các bạn sẽ rút ra rất nhiều những cái kinh nghiệm để các bạn làm những sản phẩm nó tốt hơn nhá. Rồi, còn có ý kiến gì nữa không nhỉ? Alo? Dạ không ạ. Đó nhá. Nên là tại sao tôi cứ hay xúi học sinh của tôi là sau khi học xong các bạn đi học về truyền thông marketing đi. Các bạn hiểu về Facebook đi, hiểu về TikTok đi, hiểu về YouTube đi, hiểu về Google đi. Tại sao thế? Bởi vì sao? Nếu chúng ta hiểu được những điều đấy thì chúng ta mới thiết kế những cái bộ sản phẩm nó cực kỳ chuẩn theo cái tiêu chí của những cái mạng mà chúng ta mong muốn. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo? Được rồi ạ. Rồi, nếu không có ý kiến gì thì mình sẽ render bài này nhé các bạn nhá. Alo. Vâng ạ. Rồi, bye bye, hẹn gặp lại các bạn. Vâng, chào thầy ạ.